Ganun pe. Tapos ka nang makapagpit. Very good morning to everyone. The Honorable Vice Chancellor, Mizoram University, the chief guest for today, respected guest of honor, Dr. Kopa, Assistant FAOR India, distinguished official invitees, our revered farmer partners, research scholars, and dear friends. Today, on behalf of the MiSALT research team, I extend our heartiest welcome to all of you in the workshop for the orientation of MiSALT Farmers. We have gathered here today to work together to bring changes in the farming system so that we can have a prosperous Mizoram, a state that will feed its own people to improve the socio-economic conditions of the farmers without totally detaching them from what they have been used to. We are thankful to our Vice Chancellor who has spared his precious time in the midst of his tight schedules to grace this occasion. He has been the person behind all of the projects that we have done, and is a person with keen interest in research and the idea of the university contributing to the development of the state. We thank our guest of honor, Dr. Cooper, for being here with us and for sparing his time. We know you have a heavy schedule with the state government, but the interest that you have shown is really encouraging for us. We thank the officials who have been invited and who have come here, both from afar and near, for rendering the unstinted support at all times, especially in terms of vehicles and all the things that we need. We have always been provided and supported by them. And they have been very enthusiastic in bringing about the changes. And we also get the advices from them, so we are thankful to you for coming here, and we welcome you. We welcome the farmers who have been cooperative, who have been working very hard to bring the changes, and who have also tried, who have also been supporting us in every direction that we have chalked out. And at this time, I would also like to remember Dr. Antonia Paliwal, the senior expert at FAO, who is not here in our midst because she's out of the country. So we really wish that she was here. And I would also like to thank the team that has come from FAO, and to render your support. I know especially Twante, we've been bothering her a lot, but she has always been around for us. So we welcome all of you today, and we hope that this program will be able to bring changes, or will be able to help in bringing changes in our entire system, as well as in the agricultural system, so that we are able to have a sustainable source of earning our livelihood. Vice Chancellor, farmer, remote kan lom tu kan soi ruan ya keynote ang deuh kan themin kan program chung chang kan hong hai lo bokama lo ina I hope sir it's okay, it should be, I'd like to know also, so I'll do it both in English and so it's fine, right? Okay. Kon kan boleh deuh noi me nga sa tu ni kan sei na sangan wa so tu ni kan tidak ni dong ya
As we all know, agriculture is a dominant source of income and employment for the people of Mizoram. About approximately 70% still depend on land-based activities for food, livelihood, as well as for energy needs. And there's a pertinent desire or a pertinent need for sustainable agricultural practices in order to have higher productivity and to attain resource utilization, and at the same time to conserve the natural resources on the hill slopes. So presently we have approximately around 80,000 junior families in Mizoram. So all these makes it very much necessary to bring a system which is more profitable for the farmers, which will finally be for the benefit of the state, the people of the state, and also to conserve the natural resources. So this program, MiSALT, is a part of the TCP program for the development of extension and outreach organizational and managerial capacities by state and public institutions in Mizoram. So an LOA, letter of agreement, was signed between the Mizoram University and the FAO in September 2015. The program, MiSALT, is meant to generate impact data which will serve as a basis for enhancing economic and ecological well-being of the people of Mizoram, and also to provide inputs to improve steep slope cultivation technology. So that is the main purpose of the MiSALT project. Presently we have 12 partner farmers, 6 from 3 areas in Lunglei and 6 from Chiap. These farmers have been identified by FAO in collaboration with the government of Mizoram, and the university members are only working with those who have already been identified. The departments in Lunglei and Chiap are the facilitating departments. They have always been rendering a lot of help in terms of transportation, as I've already mentioned, and in every other way that we require. We have set up experimental plots alongside the farms of the farmers, where we do the action research. At present, research tools have been procured and disseminated to the farmers, except for certain planting materials for which the season is not yet on, and we are hoping to do that in July. The farmers have been trained in the field itself on how to go about with the entire MiSALT project, and we try to use the simplest of tools so that whatever is developed from this technique can be put into practice by other farmers too, if it so succeeds. So, and we hope that it would succeed, and I think there is a lot of chance that this program will be a success. We have also kept rain gauge, a simple modified rain gauge, which Dr. Casey has made, improvised rain gauge, and which again will be, if necessary, other farmers also can keep the safety, because the expenditure, the cost of that is very low. And we have also erected soil erosion plots to check on the quantity of the erosion that has occurred. And soil testing has been going on, which is conducted by Dr. John. I think they have a lot of soil samples at present also, which they are testing, and some are on the verge of completion. And planting materials are dispersed by Dr. Moya to the farmers. He has selected the planting materials, the crops, in consultation with the farmers. So we hope that this would be helpful for the farmers, both for their household use as well as for commercial marketing. Then we have also constructed the bundings, Zangkam. What we call Zangkam, the traditional bunding system is utilized, and also documentation is going on side by side in the project. So that is how far we have reached as of now. Because although the LOA was signed in September, we could not start immediately because the time was not right. We had to wait for the burning and all those things. So because of that, there was a lot of delay, and we could do only a bit of the baseline survey at that time. So that's all I can say about the program.
tuna kan program hi a farmers te chuan kan share tlang de uk to a MiSALT ti hi FAO le MZU wina agreement kan sign atanga kan ron tel ve ani a MZU bi hi chu Mizoram sarkar ne a shan pa in alian zo o ma chu ma ya chuan MZU le FAO in kan sign ve a kha ke hi kha kan ron tel ve a helai a hian hei malak kan malak na chin ko na mi chu chiang del del ni zo ma a thok tu zo ma ma in ni a zara kan ti hei tlen hei chen po hi nan thlen thei ani zo chawa chu ba ngin tu na hianin kha mi thai hun tur te po kai he mo chen kha chu ron da ni to in ko sha le hun tur te po kan in ko fel to a mai wa chu a chen kha ala hun lo a wangin kha tiang kha ma ga ni ma sa kan ni ya e kan han tho chi na kha chu in cha ho chu wangin sei lo po mai fok lo hun ka sha kha ti kha tu to mai la cho ne May I now request Dr. Guru Gopal, Assistant Food and Agriculture Organization representative from FAO to have this time. Honorable Vice Chancellor, and my department colleagues, all scientists and experts and farmers, those who are taking participation in the MiSALT project. And first of all, good morning to you all, and I'm very happy to be among yourselves here in the interactive session. So just as part of this agricultural project and all, and based on my interaction with the state government officials, including Chief Minister yesterday, and Chief Secretary and other secretaries. So what I'm thinking that if you look into the agricultural scenario, it's no way different from any of the other states. But the advantage with this Mizoram is that there is a huge potential in terms of resources, and also there is a scope to improve the things. So first of all, there are few points that I would like to share with you. One of the things is that there is a huge importance, also necessity to build upon the capacity, not only the farmers, it's the department officials, government of Mizoram senior officials, and also extension workers and farmers. Because of course the capacity building and the training, again the component of these trainings and capacity building varies for different even section of these officials or farmers or anything. And as far as the technology is concerned, there is no dearth of technology. For example, when I just heard during interaction, 60% of the rice is imported from other states, in spite of having huge potential. Then I was wondering, and I had interaction with many of the people, including the director here. The yield potential is just around 1.5 to 2.3 tons per hectare. I witnessed around 7-8 tons, which is happening in other parts of the country. I'm not talking about other parts of the world. I'm talking about other parts of the India, which is always lesser than the world average. So what is the problem? Why we are not able to achieve these kind of yields? If even taking 1.8 or 2 tons per hectare, if you achieve 5 tons, I think there is no need for the import of this rice. That is the kind of potential we have. So naturally, it's the capacity building and also taking this technology from the lab to land. There is a huge gap. So there is a necessity of taking this. There are new varieties, new hybrids are coming up, new technology in terms of fertilizers, package of practices including pest management and disease management, even taking advantage of the hybrids also. But where is the problem? It is the extension, lack of extension.
And always, we try to, as a department official or some university official, since I was also part of the university, and I used to work with department people and also farmers, always we have that attitude of big brother attitude, being in university, because whatever, as an agronomist, what I say, farmer has to implement. But we never look from the perspective of the farmer. What are his constraints? Why he is not able to implement our technology? So we never think about it. And when we come back and we report that no, this farmer is not applying this recommended dose of fertilizer and is not following the whatever the pesticide regime that we prescribe. And we have to understand from their perspective, and we have to educate and we have to create awareness in the farmers. And let me admit that the farmers are more intelligent, more entrepreneurial than us. And if there is anybody who takes highest risk in the life, it is farmers. Let us accept it. The kind of risk that farmer takes, you just go and see the life of the farmer and in the shoes of the farmer, you think it. We are nowhere near to him in taking this. When he takes this, there is a need for support from other sides also. So that's what, but again imposing from our point of view, okay, this is what sitting here in AC room and we plan and then we take this package to the farmers and it is not going to work. This has been proved time and again that it has not worked anywhere. So let us take the example of even Amul model, most successful cooperative model which is working. Now almost 25,000 crores of business annually they are doing. Do you know that it is entirely managed by the farmer? Completely. It's managed by the farmer. Each single paisa they earn as a profit, it goes back to the farmer. It's Amul. It's the biggest brand in Asia. How it is working? Why it is working? So as part of this, why can't even Department of Agriculture or the universities take some study tools for the farmers who are very progressive to some of these successful either farms or successful adoption of some innovative technologies or some cooperatives like Amul model. But again, let us not do the mistake of just replicating or duplicating this Amul model, simply bringing it in Mizoram. We have to customize this model to the culture of Mizoram. Yesterday, I was having discussion with Mr. Tanga on this Amul model, and just he was sharing that just 2 months back they sent a team, very high level delegation to the Anand, Gujarat, and they came back with lot of positives and wonderful, they were appreciating everything. But when this proposal went to the board of that dairy management, they simply said that no, for no reasons. If there is a valid reason to reject, you have to reject. But if there is no reason for rejecting, no way it is possible. And 2 or 3 reasons they quoted. One is that there is no market. You are producing more than what it is required. What prevents you to sell that milk outside the state? Amul is spreading its wings across India. It's no more restricted to now, it's Gujarat. It has all processing factories in Uttar Pradesh, Punjab, Haryana, Delhi is now it's giving big fight to the even more than what Mother Dairy is selling. This is how they are ready to buy milk from here, provided there is a product here. So there are opportunities, there are potentials for the farmer. And the bigger issue, apart from this, we have exposure visits to the farmers and department officials so that they can go there, see that, and they can get motivated. But that game does not stop there. Again, they need support from the department in terms of capacity building. And also, let us not do the mistake of simply imposing and then assuming that okay, farmer will do it on its own.
You have to understand the nitty-gritties and the dynamics of the village, how they are organized, why. Always in any village there will be some dynamics, and many studies, number of studies have revealed why Amul model is successful. And also I should admit that Amul model is not successful in any other parts of India, except to an extent the Karnataka state and to an extent in Punjab also, not to the great extent. For your kind information, UP and Punjab are the biggest milk producers. And in spite of Amul, it's almost 230 lakh liters of milk they procure in a day. In a day, 230 lakh liters of milk they process, and 55% or even nearly 60% of their income comes from the liquid milk, and the rest milk-based products. And why I am telling it's not about business, it's all managed by the farmers. So there is a huge potential, and it's not about milk only. And the bigger now issue is how to link farmers to the market, how to develop market linkages to the farmers. Because if you see in Mizoram, even our honorable director, he was sharing that there is no price, there is no market. Why? And naturally the middlemen will exploit the farmers. So what is the solution? Simply coming with some models and that it won't work. And from the government, you invest some processing factories, it won't work. The initiative has to come from the farmers, and they have to organize themselves. How it is going to happen? Because many of the studies have revealed why these Amul models are successful. It is because of the strong, committed, dedicated leadership. For example, Dr. Kuren, he dedicated the entire life for the cause of this milk societies. So there has to be local leadership, not somebody from the Department of Agriculture or some government of Mizoram coming from the state capital and then saying that you do this. It won't work. Unless there is a strong leadership who can get the confidence of the local people, mobilize without any self-interest. You know, Dr. Kuren worked only on 1 rupee salary, and he created corpus of around 4,000 crores for the entity. He did not take single penny as a salary. 1 rupee he used to take tokens salary, but he created corpus of 4,000 crores. This shows the selflessness. No, there is no selfish motive. So there is a need for a strong local leadership and organizing the farmers into either cooperatives or producers companies, whatever it is, to have a market linkage to their produce. It may be commodities, it may be milk or something else. Whatever it is there is a need for the market linkages. And coming to the technology, we have to again step up this technology adoption. Again, coming to the rice, why farmers are not able to adopt new varieties available, new hybrids available with them. And it applies to other crops also, even with it may be vegetables, it may be horticulture crops. So there is a need to upgrade this technology, adoption of the technology. So again, this adoption of technology comes only when there is a strong extension network and it goes. No, there is awareness of these technologies available to the farmers, because majority of the farmers, they are not aware of what technology is available, how it is going to work. So here the role of the universities, scientists and experts plays major role. So apart from that, and in addition to the visits, exposure visits to the farmers, department officials, there has to be a demonstration of the successful technology, which this MiSALT is addressing. And demonstration should be again on large scale basis. We cannot take 1 or 2 villages and then 12 farmers, and we cannot generalize. Because I'm sure that there will be some biasness in selecting these 12 farmers. Because as an extension worker, I know these people, or they know us, kind of things, there may be. So it is very premature to generalize all these 6 farmers.
That's what yesterday also Chief Minister asked me how this MiSALT are working. Naturally and very politically correct statement I was making. Very successful and farmers performance is good. But he did not believe me. Are you pleasing me? He asked me. I admitted that, yes, because this is very small scale and just taking the case of corn farmers, you cannot generalize it. It is going to work in the entire state. So these demonstrations should be on large scale, on various technologies, and also these demonstrations should be accessible to the majority of the farmers. Many times we do very interior parts of the farms and where no other farmer can visit this demonstration farms. So we have to go for large scale demonstration, which should be implementable technology, not just simply because somebody imposed and it looks nice to me as an individual, as a scientist, I cannot go and demonstrate it. That should be implementable, easy to implement to the farmers, and it should work in the long run. It should be sustainable. So apart from this, what I'm just also, because this MiSALT also is addressing the soil erosion in terms of contour bending and all these things, the next major challenge for the farmers in general and even department officials will be climate change. Huge talk is going on and nobody knows what exactly this climate change and what exactly is impacting. At least in spite of my 25 years of experience and doing work on climate change, nobody is clear about what is this climate change, why it is happening, how it is impacting. And if you see the climate smart agriculture, the other buzzword that we are using, all department officials, we know that. But if you go and at the micro level, at farmers level, the technology that we are implementing as part of this climate smart agriculture, all these technologies are old. Simply we are using a different name. Can anybody tell me what is the new that we are doing to address this climate change? Either through literature, have you come across any new thing that we are doing? It's not. Simply earlier also watershed management, now it is a component of climate smart agriculture. Dryland agriculture, it's against climate smart agriculture. Some drought resistant varieties which we are all the time practicing, it's part of the climate smart agriculture. But having said that, but we need to prepare farmers to face this climate change. The basic requirement is to create awareness among the farmers. What is climate change? How it is happening? And what are its possible impacts on the farming as a whole? Productivity specifically in particular, productivity of their produce. And also the another important point that I would like to share is that it should be an integrated approach, which is not a very new word. If I just say that only agriculture, particular crop, that the same farmer is also involved in livestock, is also involved in horticulture, and is also involved in some other allied activities. So there is a need to think in an integrative manner, integrated approach to address these issues. And for all these things, what I feel based on some success stories, this collectivization, coming together of the farmers, mobilizing these farmers for a single common interest is going to be a solution. Either because I'm cautioning this climate change issue can be addressed only with a collective action. As an individual farmer, I cannot address climate change. I have to work with community, I have to work as part of a larger community. Then only the community can address this climate change issue. It cannot be individualistic. So having said that, and just coming to the FAO's contribution and MiSALT project. So for your kind information, as you are aware of it, and this is as part of the technical cooperative program, which has a very limited lifespan, limited budget. So normally these are 2 years program, and we cannot extend beyond 2 years. Maximum with some commitment by end of December,
This can be extended if this budget is available, if some of the activities are pending, maybe another 2-3 months. But the larger issue is that the whole purpose of this project is to test a pilot project, some models or some innovations on small scale. Now the challenge is on Department of Agriculture, Government of Mizoram to scale it up. Otherwise, entire 2 years of efforts will go in drain. That's what. If we don't scale it up, this technology, and wherever possible, FAO is ready to help. And also now we are having another big project of some $3 to $4 million that Mizoram is getting. Only yesterday we got clearance on JEP 6. It's a global environment facility on environment and biodiversity. It's a big project. And Mizoram is one of the 5 implementing states. So there also we can do a lot of the things for the farmer, but all these things can be implemented very effectively only if there is an involvement, proactive involvement from the farmers, not just about the department officials. It cannot be just top to down. It has to be from the bottom up approach. They have to come, they have to involve, and they have to take decisions collectively. So these are the issues that I thought of sharing with you, and thanks for Mizoram University and Honorable Vice Chancellor for giving me an opportunity to share some of my thoughts. Thank you very much. Thank you, Dr. Gopal. I think at this moment we forgot all about the introduction. So, since the program is not over, a little later, but then I think it's still works. So maybe we should have an introduction. Can we have one of those scholars to give the microphone around, please? Yes. Farmers are not tied in the book, so what is it? À chi thì vậy. Chi nghe chi. Again, take time again. Then again, My name is Mizoram Thanga. I'm District Agriculture Officer from Lunglei. So I'm having 5 farmers from my district. That is why I'm coming to support them. Thank you. My name is K. Hamlet. I'm from Mine Irrigation Department. I look after works in Chief Engineer's establishment. I'm presently Executive Engineer. My name is John. I belong to the MiSALT team. We take care of the soil analysis. Thank you. Yes, my name is Lerni Loma. They just call me Nidia. So I'm also a part of the team, MiSALT project team, working in MZU. Thank you. My name is Mizoram Farmers. HPL Henriana, only Bazar Bevan Kania, farmers, they are cut tides into Kambo, that we Ritu Kerala Gona Triam, Farmer Kania, Juan Katinju, Selrum, Hortina, and Badinaha, Zanivel Katinga. Juan to meet you, Naniko Kenny, Ninon and Kolkuitani. Thank you, Dr. Kima, Chia, Farmer. Các thải chiến sư vụ, các chiến sĩ mình cho kể lại những chuyện là những phần chúng lệ thải chiến chú ở lồng sao thì chuyện phần sẽ thu lệ phần nó chiến
Move to the Sawa, Pure Mama. Talking to Tumra, my daughter, good. My name is Gessi. You call me Gessi. I'm part of this MiSALT team. My name is Moya. Call me Moya. I'm a member of the MiSALT team. So my name is Lilton Sama. I'm a PhD research scholar in Public Administration Department. My thesis is Coordination in Agricultural Administration. Coming to Rokhaliana, Kanya Lunglei Farmer, Kanya Kat Thai, Kahun, Kati, Len, or Kati Tambet Subu, Ania, Suan Baby, Lampang, Department in Menti Saka to Katun Zamatin, Tinklang Low, Kavat Belzera, Kam Kating Plang Low, Tika, Akan, Thai Kumrun, Kati Sauzer, Mark of Sauzer, Kaloma. Miguel Rosola, Rote, Lulek, Uki, Ronopal, the Up, Yakuanayan, Katsin Tampertu, Coffee, Lek, Serfum, the Up, Unayan, Kang Pute, Let Mecca, the Su, Katsin the Si Zama, Kanya Luli, Zoglamo, Kanya Farmer. That's like the joke said, Humle, Bardale, Zonka. We have Congo, Kapuntan, Lemeko. My name is Leshan Moidite, and I'm currently working as EVNB Livestock Coordinator under FAO. Thank you. My name is Peter Laramuna. I'm working as horticulture specialist under FAO. Coming to the Chanomi Patswa, FAO, I am program associated with Colmega. The farmer partner kita UN project office the veterinary directorate kan dia ronkal chi turin kan samkal bok jeun ye kalame. My name is Sophie, representing and will be implementing both. Thank you. I'm Joshua Homa, and I'm a PhD scholar from the Geography Department. PhD scholar, environmental science, value chain analysis, sorry, extension education and rural development. Tuna Dr. Gopal and Secretary in the Yama from here, say about honey, Mizoram in Utan Akema, Yamunda, joining Ikara, Hector, Winters, Sarita, Winter, done somebody to Sarita, and Alali, Zorama, done cut their point, because of it, Tin farmers there, he got they got fin that they got shed up there, he'll have the heat, a pega, from made of and money made that day, and money up to that the body and there's a higher community of something a lot in Taylor at the up, tin farmer, the here is the sound there and up to Bali without the boy and top and high and yeah, tin I would say that M2 Amul company in Shama Amul to. There lie a pocket on the side, as I there, he the book,
kami ka Asia running brand yan tera ni ati a company yan tera ni ani ko ni tu ma en ko tu bi ko lo ni farmers then an ma ni en ko la ati ani cuma jual no ti man nang ni ma ko yan ni farmers ni jalan la ka ngaya an ma ni ani ti saka an ma ni an tho ko jual yang yan rong wi tagin an chok de yani ti kha saya in demonstrations he kuna ti ko MiSALT kan han ti the sin many farmers so kan so kan ni zo wa ma tu ko a chen ka tu ti tak chuan ma si ka ka tu lo tin ko ni se fa en le mi dang ta na en le ko ni ma pro ne ti kan han kan ko ni pro de lo chang da che da chen ta zo lo den den mo to ni a ka le si da ba ta dia ang chi a kin tu ba te ai ma khai a zao zo ka ti ni se da mi dang te ta ko a pu te le ta dia ma se chuan ti ka ti ni se ti ka a lo se ya tin nang ma ni ba ma te lang kal ko ti a ko lai be ni in sarkar tan ko challenge ni a ti ten in marketing ni a sha chwa na to bin sia te ko ni challenge ni ti kha asya ta dia FAO te le UN la function sha de ma de la chi ma se la ani chu no break down lo ba ni la ya ka so Mizoram sarkar ni na ma a la chu zong se la kha ko mo ani ni te ko ina chan ka lo la se la ko mo ani ti ko kha se ni do not join and Vice Chancellor Professor Alan and Professor Mangdo University. Chairperson P. London Kui, Mark, representative of FAO, government officials, and farmers, friends. I'm happy to be with you this morning, and I'm happy that the FAO representative come here. We have already had gist of what you have said, and as a university, we want to have more and more collaborations. Because, earlier, as I used to say, the universities were confined within the four corners of the world or the campus, and they seldom go out for extension work and all for in India at least. There are only very few universities who do some extension work and all. But now I think the trend is that even the government wants us to have more extension works, and we should help everybody in the country, whether they are in the villages and all. We are trying to do that, and in that connection, I think we are happy that we are having collaboration with the FAO and also the state government, and we are also involved in these NLP activities. Some of our teachers are involved in research and also interacting with the farmers, the government officials. That is, I think, a good thing. And also, like this, we have had even in the recent past some workshops or trainings. For example, we had signed MOU with CIMAC Lucknow, and I think last year sometime we had trained about 30, 40 farmers from that farm area to grow some geranium and some commercial oil producing plants. And also in the recent past, we have some of the departments have conducted workshop and training for the farmers around here and also from the farm, from the villages, for mushroom cultivation, how we should cultivate. And all like that, we are doing something in this university, and we would like to have more and more collaboration and extension. Of course, what you say is true. I think we may be able to help them in certain respects. Our knowledge may be good, but I think you have to work with the farmers because they have years of experience. So whatever is
best in certain areas may not be the best practice in other areas. So I think the views of the people who are really working is very important. So that's all I have to say in English. And I would like to continue because I think it is for the benefit of our farmers that we are gathering here. Before I switch over, I'm sorry I was a little late coming because I had a little important discussion with some of the officials, so I forgot about the time, so I came a little late. Sick. Apologies from all of you. ได้ให้กันเราในตู้เต้เลยกันมิโซรัมสังการะกันออฟฟิศเต้เข้าเนี่ยก็จะต่อคอมนะที่ไม่ละเราในตู้เต้มาสอนกันเสียตานากันในที่อินเราผมกันที่ภาษาอินMizoram University ayo in bendaเราจะจำสักที University กันเราหลอกเจ้านี่ที่กันใส่ภาษาตัวUniversity here เวลาresearch เต้ไปอินเลย class เต้ไปอินเองบอกทิลทาร์เต้กันเสียไม่บ้ามีปุ๋ยมีมิรตานาร่างกายเถียงไม่ได้ถอยการดูเป็นเพราะว่าสื่อวากินมุนครั้งเราได้ตูเตะอันเดียบอกที่กลางมีเตะอันเดียบอกข้างเข้าข้าเองที่เนี่ยกันจัดคุยเถียงที่University ที่อันอะไรตัวจะสู้ที่เราถึงจะซีกันมีอันนี้ที่ข้าที่เราเขียนกันว่าเช่นเดียวกงอาจารย์ปัจจุบันจัดเตะกันละเวทีที่ข้ากันใส่ด้วยนี่จะได้ก็ใส่อย่างทานเราได้ตูเตะเลยไอ้นี่ University ที่เลยมุ่นปุ๋ยจอกะมีเทียมเตะเลยจะพอไอ้ที่เงี้ยกันทิ้งสีดักเตะถ้าจอกกันติดเทียมติดเตะไปเสียดักกระฝากอินMZU จะพอไปดังเตะเตะกันเราใส่ไว้ด้วยตัวได้ลืมปีพอกันให้กันจึงเตรียมตัวเตะเลยนะครับครั้งแต่ที่แทนต่อเป็นสังกัดแต่เราต้องเข้าเป็นอาหารเราต้องเข้าเสียเราบอกกันอีกแต่ข้ากันเสียด้วยนี่กลุ่มล็อกอาคารสลายเสียสูงบริฟ้ากลางบริเวณเรามีแต่อาคารอ้อยกันถึงไม่ได้เครียดลำต่ำในจีนไทยเองแต่แก่วิโซระบายันสินทางอีกเด็กผู้ตลับดาวละมาผู้ยาขัดแย้งลำเป็นเทียมไม่ได้ข้าวได้หลายยันเราในตู้เด็กมีสอนคุ้มสอนลีไลการขัดต้นลายเทรนนิ่งกันเราในคุยต่อมาเราจะข้ามแต่ข้าเองเนี่ยถ้าเป็นตัวดีแค่แต่ University อันเด็ก experimental farmer เรื่องกินเอ็นซินเด็กกันในเมกเสร็จแล้วเงี้ยตัวใดยันอาเซนต่อกันเสียหรือว่าข้ามแต่ข้ามิโซรัมตานแต่อัฐาในส่วนข้ามกันขอคุยไทยเรามีแต่ข้าอาชีพเด็ดอัตราหน้าตัวตะขัดถอนะเราไปอินขัดเดือดข้านลักษณะกินอันหลงชีก็อัศว์อัดเข่งเลยอัดนัดเข่งคานขาการปลูกสักเทกันนี่ไม่เสียเช่นเดียวกันกันเราไปต่อต้นไหนเตะไม่อยากกันเดียวพอเป็นโควิดกลุ่มตีข้าวมีกันในกลุ่มต่อข้านเนี่ยต่างป่าจีนต่างเตะดิสิที่รักกันเลยประการกันเราติดต่อไว้ดับต่างเราได้ดูถ่ายจะรับครั้งจริงดูเตะเรากระพอว่าเราทำกันดีกันพอเขาเสียดับเตะ FLO ข้าทหารสื่อต่างชาติอันนี้เฮียนจะไปละโปรเจกต์กันดีไอ้ชิ้นน้ำเดี๋ยวจะเป็นนาทีเนี่ยการจำกัดเขาถือตอนเดี๋ยวตะกันนี่อะไรเป็นร้านนี่เนี่ย2 years กลุ่มนี้เจ้าข้าการติดเทียกันอาบาร์จูอาการเซลล์ข้าจวนตั้งมาดีเลยวิจารณ์สังกัดแต่ข้าไปบอกได้อินเกดีเราเจอขัดแย้งกลุ่มที่เล็กติดข้า FLO เดี๋ยวนักการอักรีเป็นข้าจวนกลุ่มที่อาจารย์สักอันนี้เป็นเราที่เราอะไรเป็นร้าน
Abaro to the university attraction FO na kan thọ hậu ra khá atom thứ bảo có chủ là định soan để do đâu sở cam tên đề đấy bỏ đang bạn đi lâu để tu tên đề đấy bỏ kan thọ hậu dễ thì lâu nó đủ khá cái đi là bằng chân đấy mà binding là condition of love cho vào đi tu na kan thọ hậu trăng na trăng gian kan khảo dễ là đủ ra có trăng cài thế đó thế university là kan bị thiam thế hiện kan nề định soanหุ่นเกี่ยวปีของเราวินUniversity of สุขสวรรค์ขัดเดียนาเราได้ดูเตอันเดียบอกถึงกลางมีคุยเตอันเดียบอกร่างกายแข็งได้กันได้นาสวรรค์ร่างกายการพยายามเท่ากันจันเสียกันก็ไม่ได้แต่พอคากันขึ้นถึงเชื่อว่าระดับปอยานให้ถึงกลางขั้วเท่าไหร่ให้อะไรกันเสียเวลขั้วเตปากาเวลที่ adoption กันตีอันมาที่นั้นบางองเสลาทิลครั้งอินซิลตีตัวเล็กขอโอ้นั่นเต้ฝ่ายถ้าจุดจ้างอันเดียบอกซิลถ้าจุดจ้างอันเดียบอกคริสเซลถ้าจุดจ้างอันเดียบอกรำทิ้งเลยมาพุ่งหัดถ่ายเต้จิตเต้พอเดียวข้างโซ่ก็สวัสดิ์คานคอยหมอนะเลยที่เทกันเด็กอันสู้ที่คุยตัวได้ยานกันไม่เมกเสร็จแล้วนี่สว่างอินพุ่นกั้งเซลตัวเราพอข้างคานการมีห้องเรียนนี่ที่ข้าเขียนกันตัวอามาเราสู่ University กันนี่การสุ่มเลยไปเตะมันนั่นตัวบีอัตราปันตุที่เราจะกันในแล้วว่าเตียงเราว่าจันปุยนะวักกันสู่การเบสิกที่กันในเราว่าอามาเราสู่กันเขียนได้เละเทียมนักกันในอย่างนั้นเตะดังมาดีเตะได้น่าใส่เพราะว่าปัจจัยกายของเราชวนที่ต้องสอนตัวเรียนกันในห้องกันในค่าการเรียนเรียนตัวเจ้าว่าจะเตรียมก็การชวนมาบอกนั่นแหละharus nanti intelektualเราเขียนเทียร์กันapaเราชวนมีharus nantiจำdeh arti kianนะบอกอัศานะบอกกันเรื่องระวังเดี๋ยวเราชวนเขียนเป็นว่าชวนบางนินข้ากันเท่าที่ป้าอินาเขาละบ้างมีนะอาศัยทานหลอกลินนักจุลชวนสกัดเองนะเตะบอกเรื่องก็ขาอดีตแล้วว่าทั้งบ้านนี้เราได้ตู้เตะขาอีกไม่บอกกันเรานะสกัดเลยเป็นเทียมเตะชวนฮิลเองก็บอกกงทัพเตะอาชาโซตัวเตะอะไรบอกสร้างเจ้าว่ามาเสกข้าพวกข้าexperience มุดครั้งอาคารไอ้นั่นเราเทียจะไว้ข้าอัฐเบรนิเวกเห็นหรือว่าเชื่อว่านี่นักบาลนี่ในไงด้านเลยที่เราต้นโตอัจฉริยะอินทิลต้นโตเตอินสอยข้าอัจฉริยะไงตัวนักธรรมันอัจฉริยะจะพอโตนะเชื่อว่าส่วนเขาเนี่ยเดี๋ยวบอกUniversity เนี่ยเดี๋ยวบอกกันพอโหแล้วก็มาข้างจะพากันเรียนสอบเรียนคอยบอกแต่มากนั่นเต้หรือดอกนั่นเต้ข้าอินนัดเราส่วนแต่กันเดียวเรื่องที่อร่อยอินเทอร์ดอลแล้วก็นี่ข้าเขียนไปเวิร์ดกระเทียเวลาอะไรพุทธตักกันในเทวารินเราเหมือนกระเทียอินทิลเซลตัวเล่นใส่ห้องตัวเป็นข้าตาการหุ่นอินเด็กต่างจอกข้าอัตราอินกระริงะสบายเกิดจอดสู้ถูกต้องไม่ละไว้ด่าคนก็ทิ้งตักร่างกายต่างอินมันกระดูกสังเซลอะไรต่อไปYeah. Sorry, just as a response to Honorable Vice Chancellor's comments of possibility of working with the university, I think there is huge potential for collaboration with the university and FAO, provided there are some very good, practical, implementable proposals. So the FAO is open for these kind of partnerships, and I'm sure that they have all the capacities and submit proposals. So we look forward long-term association with universities, either in terms of research or extension activities or some project implementation also. Maybe another opportunity that I'm seeing that
when this JEP project comes, there may be some components where this university also can figure it out where they can fit into and submit proposals. Not necessarily project mode, even sometimes capacity building and training, which is the core strength of the university. They can also take part of in these kind of projects also. So the FAO is open for such kind of partnerships. Thank you. Thank you, sir. I think we can have a tea break, but before the tea break, Pulita, can we have Timani and Mimi, please? Bilang ano bakalan isa. Thank you, sir, for that very encouraging speech. Before we end the inaugural program, I'd like to request the Vice Chancellor and Dr. Gopal to kindly receive a small token. Be a little relaxed. I think things are getting a little formal. So we'll have tea, and after that we'll be starting the technical session. Thank you. Kan technical session chân mi la thở me hun te he lo zon tu rin kim te khan en min lo ko lu sak sela tu te nge la kim lo kan om em le chak lam kan kim em lưng lei lam kan kim em kim mo koi mo ben khan ya nang chân lam kim lo te khan tu na cho kan program ang khan pu Evelyn and Moya, pu moi te MiSALT layout, MiSALT kalpung min entir turin, min shatir turin, and so mga anin table na se the formal fak lo la kan chan mai let's change the whole thing. I think social welcoming kan change ve thong an chin khan kan thu de upa kan pulami thau khain chi bai lok tem mek sha to sa po ni se hello ve chim shimจะกันอินมอมอุบดอดค่ะอาหารต้องเลือกวิธีการกันตัวหน้าผู้มวยเตะเราซ้อมถ้าเกิดอะไรอ่ะที่บ้านแม่น้องตู่เนี่ยนั่นตรวจผมกันออกไม่กันฟังมันก็แบบแค่โพสเซอร์เจ้าลุงเลยว่าเดินเดินขึ้นเรื่องแต่ที่บางวันเราที่ต้องลองดูอันสองอันสี่อันนี้เซนติดความเรียกว่า minor education อีเรื่องโอ้โหก็ไม่เรียกเชียร์ horticulture center เป็น manager โอ้โหก็ไอ้ลูกเลยเราเชื่อถึงแค่ไม่ตกลงเลยเชียร์แต่เสียini selain proses gambaran sampel pakai ane mulai yang pakai lokal, tu mula selain kalkul bahwa ankam center mulai ngomong, ini dia dukun ada nanti. Dia dukun pun ada nanti. Nó tụt cái bộ khăn đấy à, so guest house farmer guest house bên này à, cho nên apa bản chất thế này thì các bạn xây ngàn gì sẽ làm bên đó kan topic hi MiSALT layout thế này à, MiSALT layout kan thì ha nên thứ thar lệ thứ rau quý đang làm để lúc tục po thì chuông đâu mà kan tụm tất cả cho nên đang ram Mizoram đang ram lâu này ôi lúc tục hi
lấy luông rồi chắc là tụt hi anh tin này cắn đồ lắm à anh tin này cắn hùng thì mà cắn thái thế lọc do cắn thằng thèm thì khác anh ấy chỉ mi anh khai khom nan chân MiSALT cắn thế hay cái này pon anh được tác chân cắn là expert biết rồi mà cho cắn thế hậu sầu to anh ấy mà ni giờ mi tất chỗ là tiền là mình lâu này tu farmer thế là department hậu tu thế này na thì hậu cho ba thiếu thà rõ thế chỗ thì bây giờ hiện tại hắn cầu quyền này chung chung với lại có hiện xây hậu tay là nên cắn hắn tí cắn lại expert biết lâu này cắn rất chỗ về mấy cái này thì khá mà sai cắn xây đồ này lại cắn khá là cái gì tất chi pa cắn hắn tí trên này ta khi nên ta ra rồi khi lấy luôn là tuổi về na đi bảo format thải bảo lá lệ thải đằng cắn chín năm mun anh ấy abul basic đó là kan han sei thok thok abi control line kan tia heads raw la amo trust banding ti ten het mi MiSALT ai chonen kan lam da ba chu hemi align kan mong chi ki le lo ral tur na ti me kho kha ani chan chu Mizoram hian kan set angen full line le along la se ma lo kan fat thara full puin nanga kan le hang song song he lui long luya alen thla hu ta al aqal zela silchar phai kulai barak phai vel vai hoin ale hang khan lo changa thai kha an lo ching do lo mai sia julai chu engting kan ven thiang kulai kalbo zo turngot lovin anh em chân thì chuyện thì đàn ông lo mình tin anh hẳn anh xin là anh tiền đi cho nên level đàn thì cần xây thuốc đó frame mga level lạc đàn thế các chú in thiếu thara thì tạo lên cái gì hay vì level apa yang mana itu level ke level lawa on cho nên tùy khá lấy là makan akal lah makanya tham được mấy khá in xem đặt lô khan akal chun lấy khá akal puy mak mai dona cho bang chon lei im level de khi tui le lei luang ral tam ve na khan apoi em ne kha kan sei thok ni selangen helai hen a control line tak song hi kanan ta langa khi samta kanan ti chinani a control line khi in mu the po kim a to tran ti ran ya khi thani velo pan ya the first year has draw at dia khi lại khi nên align on khi thì khi nên lấy tổ tụ ha về hay các tiền lại muốn oi tắc mấy này anh làm oi bắt đầu rồi và phải hal phá lại cho cả hai sắc khapa muốn oi thì các bột giao được là các bột cả anh làm oi bắt đầu mà sẽ mi ở tổ zone hẳn tụ phê các chỗ nên anh cả khá lâu nồng khop mày tiền lấy khá anh lâu tổ chắc anh khop mày các tiền chỉ khá anh ấy tiền là anh thật zone hay thì xây phát cả hàng khóc mày tấm thèn về đây anh em mày tin chiếc tại lúc này tôi quên tia hay mình cho ban trang khẩm con tiền khá cũng khăn na cho nên trang cái khóc mày tôi sẽ tiền ăn chi lâu chiếc bọn này là cùng rồi tùy tâm sát thì cho đồ mình lo chứ bằng cho nên mau là thằng trang té mò hành đầu khá trang cái khóc mày đến tỷ tôi bảo là nên khá mà là chứ hay mình hành bông khăm u lục lối cho nên aput tầm lúc có lấy khá xong cái đó nên bộ mong akan hành đỏ chút nó cái đó mong akan đỏ ok xin ta hồi nan đỏ khá anh xin nga alon rồi tàn khá cái anh xin đó này lấy tên ai mình ăn xong rồi thì tệ tàn khá cái tiền tiêu hiện anh tệ ôi khăn đinh tay là một lên khăm phết thực hiện mau bên hậu tay là muốn oi đàn rồi nên oi đó cho nên thì hay bị mấy tờ khát hết tiếng bảo học khăn hay mấy sáng gió ấy mấy tờ khát đến tay là gió tạt sẽ chút tiếng hay tụi nó step khi đầu ta khi mình cái là dễ là khi nên đó nó khá xiêm tụi nó ăn chuột này cần thiết thêm một cái farmer làm thế khăn khi mình sinh kế đến nó dễ là khi nên trang khẩm phê align phê khá xiêm tụi người ta này mà rồi chứ
khi lại khi amun oi dan zirin atang amun zo de wa chuanin khi ai khian atamanga tin mun zol azol le to kachun metar nga chu bi banga tanga hetiang ka omna ovel zat te pa khu alom ni don ni chu amun oi lo khan he aran shil don ni ang pon se akar hat to po hianin akar khan thing kham le nga mo kham han nei khan leile tui luang vak tur kha a speed kha lo tin mong ve a thil tang kai tak chu e ani ve thum thum ni kha kan soya antena teng hi mun ro ma chuanin teng vela te hian lo la don ta ni re chuanin mar chai chu te res ang do thoin lo ta he po hi te khan a dola an hai rem zel an hai rem pa zela te hian te res ang do thoin alo omani he te res ni lo ba ma hai me destroy na atol an tian bel zela leile nim lo thona re ran ka teng khanin alo ram tak khan alo in siam ni mar chai mi siam tur khop chuanin tiang ram mi kan nei lo mai thia ke ni kan ram hi oi tlang puya chu bang chuanin ai oi do vat hisab ai chu bang chuan hai mi MiSALT a po hianin ram oi do vat hisab do ki kan nga ya tiang ram zo nei kan mang lo wangin hianin ale ma kan mong hianin hi thing pahni ding thiang a khi kan headshot tur khal ta sen nan ta khan ching it demo khang hu demo thil en pon se ka han kan da nga abun na kan lung an bang khoma abun na kan lung ram khan bang khoma chunga le kha lo to la kan no tho na te sai tang kai lo kan kat na re na kan bang khoma tin khenin lo kum ni thum lo pe chon te khenin le khi alo in to zol shin alo in to zol be to na chuan ta chuan khai te khan cho kha đang quên hay mình khai cùng luôn là dùng thu cái cho nên lấy chung là được tất cả bị khai chọn rồi ấy đó na thì vài miếng te bù te lệ khai năng không có cho nên lấy chung ham một tất tất khai ấy à cho bằng chân hay mình system mà hiện nên khai cùng lệ khai cùng khai khai không khai chọn chủ là bên chung bắt đầu chung lấy nói tới miền nào lại mình khai cùng khai không cho nên lấy quân lang bị khai ấy đó thôi này so lai chu ani a tin nitrogen siam chi ho the first year at te suka kan han chi ho china te japan jong tra le thil dang te beliang amo bekang amo te po kha tham ti dan khan manira phre dan te po an phun tum tai lan na chat karenga tin ami akar ho thai ho hi crop rotation te ati te po kha lab chatare ama tin kan ti china ta chi pa kan ti china chone tiang system hi a chat pe ro kum ni alo la chon ale ka hang zo lo khop ma nitrogen leguminous ho kan ti nitrogen siam tu phun po hianin ale hi hang a tui zo lo ni chu ta kan cho chu kan ro ta chu bong ek le tha mo ar ek le tha mo han phun kha an te la kha pek lo ko chuna hang zo lo ni cho ba chun hai mi kan project ka he nen mani pu khat ka mo pu siam khat ka lo ka khan kan lo ro chu hai mi farmer ho hai mi le tha te ferang tur hen le te tharang tur hen ama le ma ai chu kum re chu nen ti tui zo lo ba chu bang chu nen bong ek le tha he an ma mo a chu bang chu nen en te poi ngai to da om se bong hul a le tha pe dan ti ngai to dan te chom se atang kai kha bang ti kha i kan lo sui nge he ni chung ta chu en ne kan la ti chok don kha i kan la kha che la wa po ni se he tiang ang chi khan li kha dol chok kha kan tum dan chu ani ti ta he nen i thai kan kwa na khan thai thar ma le thar rang le ma thar de kha i kan ram she dan ngin kan phun tur ngai tai langin thì anh em cáp thác cái nào mà cần làm sự đàn anh em phải khác India boy xí là bên cái tí khác anh ai này chứ tại anh em lấy tí chân na tí tôi cái đầu giờ xuân lấy tí chân na tôi ra thiếu rồi tất cả hắn xây hậu bạn ở tăng tăng cái bậc đâu
ประคันจน crop rotation นั้นติดท้ายจีนท่ากวลอันนั้นบุอามุกไอ้เบี้ยงอดก็เราบอกกันกลิ่นชวนเราจะถอยดอนะอากุมนี่น้าบอกชวนนั้นเบกังเตะเบเลียงเตะมุกกันบอกเราทำไม่เทียตินฟาร์มเอ็ดมันนอเลยชาบ้องอะไรเลยชาบักกันเลยที่เราเลยที่ชนะเราถูกรู้ชีนะจะบางชวนนั้นจีนไอที่จะพอให้เป๊กอะไรรู้ไม่เท่นี่ข้างตัวข้างในตัวน้องตาเซลังเงินตินไนโตรเจนเสียมตัวทิ้ง NFDS nitrogen fixing tree species กันที่หัวข้าหวงตราขัดตาข้างขันดาบชิ้นตัวนี้นั่นดังจะเสียหัวตัวกันที่เห็นกันฟาร์มเราคุยนะกันหาสนับตั้งกุยจุดตุยเฮ้อันนี้ตั้งกุยอันนั้นจูนเมย์จูนนั่นตั้งออกตุลาเราเป็นจุดตุยกันหมดชอบมั้ยว่าสิเดซเบอร์ตั้งเอพริลอันนั้นจุดกันเราชอบมั้ยอาจารย์เวจูใช่อะไรที่กันที่น้องสาวมองเราเนี่ยสุดท้ายจุดที่เนี่ยกันที่อันที่ใครผู้ทำเล่นเต้นออกมาirrigation ลำเฮียเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยอะไรค่ะจนล่ามันในที่นั้นข้าก็ให้เทียมเสียแล้วว่าเขาอยากพูดหันกันเลยละป้านมาหูหาสนับสนุนตุยหินเดียวใช่ไหมสุดท้ายจุดนี่ก็น่าเสียเขาตันจนเรามาจะบอกกันรู้ลมตาเสด็จกันรึงtinไอ้ที่จะน่าจะฟรัสเซียให้สระกันนั่นตีกันนั่นด่าขันเนี่ยที่เห็นตัวทุกตัวชาวบ้านเขาไม่กันนั่นตีที่น่าชวนนึงมาเสียมาเหี้ยกัดที่น่าที่ดูเขามากัดทุนที่อัฟวงไงที่เราทำตัวเล็กกันนั่นลากันเนี่ยที่นั่นตู้ไล่แต่ชีพกันนั่นตู้เตียร์ไล่ที่นั่นจะมีบัลลังก์เลยลักขุยทีที่ร้านอันจิตปุ่นเดี๋ยวน้อยไหมที่เราจนสอดทิ้งพวกผมขัดหน้าจวนอันซีนะจนสอดทิ้งอันจ่อสอยลักขุยทีเลยบัลลังก์ผ่านกอลสุตาตั้งเป็นให้มีกันตีบีกับไอ้โปรตัวหัวนะอันหัวถึงตั้งเป็นไอ้ให้ปานให้มีเนี่ยโปรตัวไอ้คำที่อันเสียเฉาคบไหมหัวนั่นจังเห็นอันหลอกปีถอดจวนกันเสียมาเสียจุดเดียวง่ายที่ชนตัวเจ้าตัวชวนนี่อย่างนี้มันมองแต่นี่เวลาไอ้ก็เจอนะครับขลายข้างในตัวคือจุงไอ้ก็เป็นกระเสียถ้าจะกลุ่มนี้กลุ่มทุกมันในตอนนู้นชวนนี่เล่มาเลยเราด่างตัวเล่นถ่ายข้างเราตามละมาอันนี้พอเห็นแต่มันอันอะไรพูดนึกว่าอะไรเดินกระเสียจุดบางชวนนี่กลุ่มทุ่มนู่กลุ่มลี้กลุ่มว่าโชว์เสร็จแล้วครับตึ้งเนี่ยอะไรง่ายเห็นกันออกเทียงตีครับเอาไปบอกเขาไม่ตึ้งเลยเราเลยต้องชวนเราเปล่าเลยเราเปล่าเราสักขัดอะไรเลยพูดตั้งแค่เราไม่ต้องตลอดว่าถ่ายข้าทำหมดเลยว่าอะไรข้าเอาบทข้าไปดูแล้วกันนี่แห่งที่ฟลามิงเจียให้เลยต่อตู้แบบทุ่งให้ลุงเลยมีมันกันกระกันหลักอันเนี้ยถึงเนี่ยหนาไล่จีนายทุกคนเสียมตู้อันนี้เตียงที่นักวันคุยถึงต่อค่ะเอามันนี่ไอ้ที่กันตัวนักกันมิสอดเรียกไอ้จวนเนี่ยอาฟิลำอะไรเราไม่มีที่กันเราตลาดเราเนี่ยดันพุ่งบางหมายคันเนี่ยให้หลายเนี่ยไอ้ฟาดมาหัวอินโลกันเห็นชินค่ะค่อยจะว่าเห็นในเลยทะลวงเราติดค่ะกันเด็กค่ะตัวข้าเนี่ยเลยละหมายจนกันติดดันพุ่งบางหมายกันเตียงถ่ายกันจริงอะไรแล้วแบบทำไมจนkontur transbanding leilung ra do tu kan namret angin kana alam ti te kan ensinanga mau khama mo chumen nuwa hemi lai na hianin phuinam te kha khat to ta tai la khang hu te jingi te po a thai de do to khan akar kha mau kham ne ya lo ra ra khada khola le thalo ra tur khatan kha tu maniแต่ชวนกันเลยล่วงอะไรที่ยังอันตะการต่ำเนี่ยเป็นเลชาเชื่อมตัวกันที่ไนโตรเจนเตฟอสเฟตโพแทสเตยังอันหลวนเราคุยติค่ะกันเตตัวนั้นเป็นให้มีกันหันจะตูร์ประคัตตัวน่ะเป็นมันนี่ที่ปั้นกันติดใช้ซอฟต์แวร์เบสออนเนี่ยให้มีซิสเต็มอะไรให้นั้นให้ไมโครเบียลไบโอมาสกันที่หมู่ทำหลอกเลยติดตัวตามร่างกายสีไมโครพวกนี้นะอันเล็กเสียมตานค่ะอันเล็กเสียมค่ะ
เงี้ยตั้งลำหน้าอมติค่ะไม่ก็ไม่ได้มาสักเดียวจู่ๆเจอกับตัวมันเองไอ้ที่เชื่อกันมันนี่กันโลกันละกันแล้วไอ้ตัวคนนี่กันเชื่อยังอ่ะข้ามันเปียกจริงนะผู้ฟังข้าผู้คนน่ะหัวเปียกเขาบอกแต่ส่งจ่าปอให้การนั้นแต่ว่าจนนั้นเพี้ยจ่าคบไม่ส่งจ่าให้ตัวนั่นเองนั่นแต่ว่าเช่นส่วนนั้นใส่ผู้ไรให้ชาวบ้านเราตั้งแต่นั้นเส้นเสียใส่หายตัวผู้ใดเมื่อหลังทุกส่วนนั้นส่งจ่าอิน่าอัดขีดเลยฝรั่งพาให้จนใส่ใส่บ้านเราตั้งแต่ไอ้กันง่ายดีกันไหนตั้งแต่เราว่าให้มีบอตันิคอลอะไรเราชวนใน agriculture ตามชวนอะไรเราปฏิบัติ effect อันเดียให้มีใช้เข้าเห็นอันหนาเลยอันสูงเลยอันกูก็ต้องเห็นเคมีกันที่ติดชั่วแบบว่าใช้ชั้นขัดตั้งชั้นโลชาโลเทียอันเราปฏิบัติ effect ชาโลนี่แบบที่ยังจู่อันนั้นเนี่ยส่งไปนั่นเองก็คือแล้วว่าอันพอจะส่งไปเลยจะเสียมตู้ไหนจะเสียมตู้นี่แบบเท่าว่าแค่เตียงกุยตัวแบบทั่วเสียตุนเดินมันอาจจะเนี่ยข้าตัวก็ต้องจุดชาเบนยังติดข้าเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไรที่กันเลี้ยงเราเตะนะอันนี้ให้ลำโซ่ก็ไม่ที่กันเมาที่ผู้รอดที่มาหัวนั่นเนี่ยเมาที่กันออกมาให้ไรที่นั่นเลี้ยงใครต่างโต๊ะที่จุดเจ้าสุดท้ายที่นั่นไอ้เด็กเช่นนี้จุดรอสู้ให้เอเปรฟาร์มีกันละครับไม่ใช่เป็นหมดกันราคาให้มีโบราณกันจุดเด่นกันเด็กเช่นจุดเด่นให้ทำตัวข้าเราคิดตัวนี่มั้งเป็นที่ให้เราไม่ให้เนี่ยอันนู้นเราที่กันต่างกันเนี่ยเอ็นไม่พอเอ็นไม่เห็นชวนเนี่ยทางเอเปรไม่รู้สุราคาเนี่ยให้มีกันคำเล็กคำโลสินค้าก็สู้ถ้าการการที่จะสู้เอ็นต่ำเลยเราเข้าไม่เห็นเลยน้องเราเขาบอกจู่ๆให้ผู้แก่เสร็จแต่ผู้จอนกันอันหลังอาจจะจนละตัวถึงบุกให้มีสัตว์ที่เนี่ยให้มีสัตว์เขาอันบุกมาถึง laboratory เลยหันนะครับอันแต่ตอนนี้จะชุมขตายให้หนึ่งสังเลยล่วงเราเถียงเอ็นติค่ะกันขายขึ้นตอนให้มี system ปัญหากันถึงตอนกันหันไทยกันเฮสโร่เพราะว่าข้าเนี่ยที่กันหันเรากันหันรถเข้าข้าเนี่ยจริงๆเป็นคำพูดแต่คุยนำเป็นเรื่องแต่ฟรัสเซียถึงคุยติข้าเนี่ยแต่ข้าจริงๆข้ากันจะเจ็บเทียบว่าเป็นวันที่ใจตลอดคือพอกันเดียกันรักจะเจ็บเทียบหรือแล้วว่าอาการการสลับให้ยังไงนะผู้เราได้เห็นยังไงนั้นเขาคบมามันเนี่ยกำลังต่อหน้าอุลุก็เป็นเลี้ยงเนี่ยวันนี้ก็ละก็ผมนักโบราณก็คอยการดีเพื่อให้ซึ่งมาเป้าชัวโม่ก็ลงตัวเนี่ยตั้งเหมือนลูกนะที่ถูกทุ่งเนี่ยถ้าที่พูดพุ่นนะครับบุษาวตัวเวรเนี่ยที่ข้างหัวเลยพี่น้องข้าจู่กันพุ่นด้วยโตตัวละหันกันไงอ่ะเชี่ยอ๋อข้างหัวเลยพี่น้องหมออ๋อเดินถึงทุกปีจุนถัดต่อก็หมอจุนไปแล้วหมอคันอินเตอร์ตุนไตละกันตีคันเนี่ยหมอเดี๋ยวเป็นfor บางรายเดียวนี่สิลังเงินเดี๋ยวจวนเองเดี๋ยวอาทิตย์อันเช่นอาจจะให้มีแต่ฟรัสเซียพอให้เอ็นชินนั่นหันตีชินจู่ให้มีไลน์กันถ่ายชินให้หมออันชักกันตีชินตอนเหมือนเลยโอ้สุกันตีเดียวว่าอันดูตันมาเสียอันนั้นนะนกเวทเฮียกันดูจู่ให้จู่ไอ้ที่เราที่จีเนี่ยไอ้ที่ละค่ะอันตั้งแข่งขันในตาสิลังเงินดีค่ะเดี๋ยวอันในตัวเขาว่าตอนนั้นชาจูกันขายสินค้าเนี่ยก็เคยเนี่ยโลกังดีค่ะเราดูขนมตาดูกันสิตั้งปีอันส่วนนั้นให้ไปมีไม่อันจำมันจะสำหรับปอนสอดทิ้งไปกังบาลบุกข้าที่เขากันดัดตั้งปีค่ะอันนี้อ่ะเป็นตุนกันมิโซตา
rô lô ông mà cho nên hay mình medium crops cần tí hoa hiện nên bal hai là thỉnh phong ma hi cần là sấy bal hai cho cần để sát lang puya thỉnh phong ma hi ra đến bụi chi hi thì tel vela tham ó thì khá rô lô ông mang nghe cần người đàn nị hay tuần ngày họ tiền na chết là chỉ cần xem anh lấy thế hoa hi cùng khát bên để cho nên à để bụi đâu bằng lướt thì thiên ara mình nè hàng chỉ chọn mà thế khá đã tới là chọn hết lòng mà thì khá ai tôi đã nói mà chọn cái tiền Atamri lo 3 years well masih same year sarungan join apa orang ini sih jah untuk coba lihat same lihat sih masih lalu memang kan untuk well ada itu untuk makan ada kah pun itu kan kami place tu kan trong sắc tu ni tu lokก็ชาวกันติดจนเนี่ยอัดเจ็บบอกค่ะเป็นคนไทยแล้วมั้งจนหลับอยู่ที่จู่อาจารย์อันนั้นภาษาจู่กันเนี่ยบาลาเลยหลับอยู่ที่จู่กันเนี่ยกันก็คุยกับเสียชาติกับเสียเจนบางเห็นเป็นที่กลุ่มหนึ่งเพราะว่าเห็นเนี่ยกันเสียทุ่มกันจู่กันอันนั้นภาษากันเนี่ยเป็นที่ให้ลิมบูกาแฟจงปราข้างกันเตลเวชั่นใช่ไหมท่านจู่กันวันที่กลุ่มเรื่องต่างๆจนที่นั่นที่เรื่องข้าอัฐหารสักครู่มาถึงที่มินะกลุ่มทุ่มกลุ่มรีเบลกันนั่นคนที่จวนเนี่ยชายกลุ่มหนึ่งให้จู่จอดได้อุตลักไปนะจู่ชายกลุ่มหนึ่งเท่าแล้วก็ชาวตัวจวนแล้วที่ชาวตัวจวนยังไงจวนนักเรียนก็บอกอะไรกันนะจู่งั้นที่จนแห้งขายเอาที่นั่นรถชิ้นนั้นไงชากันติดด้านนั้นหมดชากันติดเราด้านนั้นหมดที่ขณะที่นั่นละเสียหัวที่พอชัดกันนะที่เดี๋ยวเราจะอามาร์กันที่ถ่ายทอดให้มีให้เขากันขนาดให้อาหารนะคะเอาไปหมดเป็นขั้นเราเทแล้วอาหารนะคะอย่างนั้นไงกันไงตัวงะให้สักแค่มันนี่เจ้าติดจีบในจวงเรามิโซรัมสังกัดเลนปาร์ตเมนต์อังเดียมาลาวนจีค่ะอันนี้มันพอจะเสียแห้งมาลาวนะเทียร์มาเลยไงตัวช่วงให้กันถ่ายติดกันจีนกันเราคุยค่ะเอาไปมันก็เสียจู่จู่ไปนั่งในตัวนั้นจะเจ้ากันสิเห็นเสร็จแล้วนี่ก็คุณก็เป็นตัวก็เสีย所以就是我们现在这个水体到底没有这个老妹。Bel pok ha poi vak lo khai ma ni kan ma mo dan le an lo pui tu ra be ka chuan a ngai la tin me kha department lam hi a chen hi local tu ra kan be se local le hin ta long te le lai tu te po an min non shi dan chuan la mon lai dong a ka ma ni jin dan kan nei sa ti te po ma an han del tam le zwal ke se chu so la no le zwal do na a ta liao le ka te an sei ka tu pro te po the everything the Sophie the memang terbuka ni lam tadi kita tahu yang jangan lo tu ramai mai Latin nanti nak bukan contribution kan ini mah kalau buat tu bukan nanti saya tu bukan menjauh tu bukan dan tu nak jual kesi waktu kesi lalu sampai kesi ni kesi yang soal erosion god sampai orang saya mana masih komputer tengah LCD projector pakai dong. Kuma te haron so do no to picking a farmer to be on an ma ni hena we siam ho kan ya chu ti taka hardship feel so to khau me ka shelo wa an ma ro chu hey 200 te puro te 200 te an ni ho po ham shet mi kha ma ya Sophie omboka tin kan scholar te po kha kuma te scholar te pinga su nakina han video to han base do khan ya zelana maybe approach kan kan share de alai karena hey puro zola law kan siam kha dia long le na china samo de ron siam de na khan ki
kimi ya ki pan kan siama pakat ki traditional practice na tan le pakat ki mari research spot kan dia kami kha ania hela yani ege hemi es so erosion gas kan ti dale chung rong al tu I venna azir chen na te po han ti tai la kian ege atum ber ti lai te po hi riat chen a that kan na hela kan han tiang kianin farmer plot china ka soile research spot kan ti kha bumo te khan kha alem den chang lai to ne kha in ti ra kha khai khi kha kan ruk ber ni a research a chuanin hei hi thazok hi thlo zok ti mot ta kha kan ngam lo wa asan chu rei tak hei farmer ten lo ti to a thalo wa ti sa kha arim lo wani a thalo kan ni do ni so a thazok kan ko mo mai sia chu mi ril ru tanga hi ya kha khin han siam an jir chiang nei nei kha kan ya ani ta ka chuan kha sambo te khan ka hum mi lo ro ti lan to kha kan farmer te kha chu chiang tau la hum kher tu kha ni lo wa hei chu te kan du fang chu ni so bang chuan khung kha chu ngai ni pathum ma chu che ka pathum lu ya pathum chu ka han ti na chan bo kha a vai kha na ngai khelo ti kha yu do ta se la tin kan be se la chuan ki chial vek thon ka ni na thai kha po hi pakhat kan ma ni rom ti dewa khan a lo zo kan ring ni research dot te kan han phua khan a lo zo kan han ring dewa tin thing tlang lo ni dan ro ro farmer put ni research dot lo zo ta ka kha overall khan chu al le lo ro shim bak a productivity a kha angai a thai thar te kha en ki ba khan ki da chu en kha kan be se dewa chu chu kan khal phum kha ni a hei bu bo na hawin a bo na han a bo khana han ta siam ek me ya ko ya bu bo na kha oผู้ว่าบ่หักครบไม่ละที่ก็ผู้นุสาเท่าบ่กันหมู่อินกันงะหมู่รถลงเฮาเช่นเช่นนะเสียบันเราเสียมากันว่าตินัสมัยอันยงครบไม่ละที่แค่กันหันเตียอามารถชูเห็นมีอโดนตะกี้อโดนตูเลยลุงอัซเรียนเรียนไอเฮียนี่ไม่ด่านเตปอที่ชักชักเอาเดี๋ยวมาพิจารณาคิดอันตัวแล้วมาเช่นด่านแต่กันตุ้มเรียนร้อนนะมาเสียอีกคู่โชว์เดี๋ยวว่ากูปังขี้กันเตี้ยตะเคียนข้าไอ้รู้สุนัขนั่นสักตะกินไอเฟกเวทีโดนกันเตี้ยนั่นเสียเสียคันจิรเสียที่อันนั้นมีให้กินมากันตัวเอาไปขัดกินนั่นเนี่ยให้ที่นั่นฉันชอบมาที่เตปอข้างในด่านกันเนี่ยไม่ดีอาคีดูจะอาจจะมีข้ากันว่าเขาไม่วันนี้ที่ข้ายิ่งชัดตะปกิลาอาชอบเนี่ยที่ชวนให้กันresult baseไอ้เนี่ยหูชัวกันหันตุ้มกันหันไม่เสียตะกัดจุลิตากันหันเสียงตะก้อยไม่เสียที่ไล่ข้าโซนน่ะองถึงตาให้ยินหันเชียร์อังอ่ะเล่นจู่ล่วงละที่มีresearch plot อายิน farmer plot อาเฮียนอัตตัมโซกันใช่ไหม farmer plot อาเฮียนเลยล่วงละตัมโซกันอีกส่วนอัตโลโซที่โซเงี้ยหันไงตัวไตละแต่เราเล่นจู่ล่วงละอันนั้นขจรขายตันขันอันเรามาที่ส่วน farmer plot อายิน research plot ที่ทั้งโลกโซตุนกันเบสนี่ทั้งโลกโซกันติโลกันเบสนี่assumption นี่จู่ที่ข้าเนี่ยที่นับตัวเป็นอะไรส่วนนึงฟ้าเราพูดได้ในสายตัวที่ทิ้งกลางมิโซรัมอันเราเนี่ยส่วนอัตราโซกันนี่ที่ข้านักกินสวยกันดูโดนะมาเสียกันสวยหมดทีโลกันที่ตัวข้ากันเสียเชียนข้าเราอัตราโซเราเนี่ยกันสวยชื่นชมมันไม่ตัวเราอันนี้จู่ research นะอาทิตย์ตุ่มอันนี้อัตราโซกันที่ริมข้าเรื่องเรากันพิสูจน์ฟังไงส่วนเองกันมาละมาจู่ตัดจังจู่กันหันเสียชมอันนั้นเองก็จู่ research เราไม่ตัดเสียกันเบสยังที่เราหูตานี่ละเองที่เกี่ยวกับคุยกันตุ่มที่ไล่ข้ากันมาเขียนข้าเห็นกันที่สิส่วนจังเฮียทิ้งกลางโลกเลยด่านกันโลกกันคุยต่อทิ้งอายินอัฐารามันจีนกัน experiment ข้าอัฐาโซกันนี่ที่ข้าสุรัมพัวตัวสักแต่พวกนั้นดูไม่เห็นนี่อามาเราสวยข้ากันพูดพูดต่างกันทิ้งนั่นจีน่ากัน official น่าเราสวยข้านี่large scale อันเดียร์ทำดูโซกันแล้วที่แต่พวกนั้นดูไม่เห็นข้าสัมผัสทิ้งพลังไม่ถี่บอกจุดที่ปวดสุดส่วนฮันนี่จะ starting มาจากวันนี้ให้มีตัวเรียนวันนี้อัพดิกันจากฟาร์มที่เราบังคับชิมแต่ปวดเรียนที่บอกพูดสักตักกันนี่อันนี้ให้มิโซรัมเอาไว้กันนะอันนี้เมียวว่ามินกันเจอหัวเซลล์ละกันฟินชัวเซลล์ละกันติดต่อทิ้งตลอดอันนี้เพจวัน demonstrate ตัวตันเด็กกันสวยเลยสวยนู่นกินอาจจะฟาร์มที่หินนักจังไกโดนUniversity อาจจะกันภาษาสวยlimitation แต่พวกกันเด็ก class กันนักเตนายา research ที่กันที่บ้า implementing นั่นมาช่วยผู้ทำแบบเด็กผู้รู้ว่าเท่ากุดเดือดอันนั้นข้าที่เราที่ว่าคาร์นแต่ละวะข้าตักข้านี่ official
แต่ข้าศึกเรามีแต่ไอ้ป่วยหมดเอ็มชินะเกี่ยงจนเอ็มพิมพ์ติ้งกับปากขาดทุนได้หมดถ้าเราดีเลยตัวสีหรอวะจู่บางจุดกันเขามีป่วยหมดเอ็มมากันเดี๋ยวจู่อัดเสียชาไม่เชื่อพี่ขัดยาสุขการเดี๋ยวอินเนี่ยก็ที่กันดีค่ะไม่นี่อันไม่รอจู่เฮกันที่เสียเรียนดูขบลงกันเนี่ยที่มานี่ปนชัดตัวรักกันเรื่องดีเทลที่กันนี่จู่กันฟ้ามันแต่พวกเขาไม่เชื่อพี่อะไรกันเลยนะแต่แค่นั้นเฮ้ยแต่คนก็ต้องเสียเท่าว่าทุยจุดจางเลยanimal husbandry run full khakan tu be nang ni pon in suggestion kan han nak kan han mai kha ka tanga in complain ge ber le in du khop lo ber chu tu hi tam te chu ni se ti le run e ke mo ti chu tel thei se ti kha dia in ve tu de tho kha kan ve ya ama ero chu hi tu rai ri chuan kan invitation dia kan phala ze la tu ra hi ti the da man o tin kan ngai to ho ze la nga na sina po hei PGP tele kuni tele pokal lo se puya ujona konsola se pui ka ria ege mo chu hei ti thei la chu kuni te yan zao zo ke na ron sui tu ra ka ngai sai ro ti bere model de kan kan se de ba na kina i thei le i ron ti ta la mo ngai da te chu ka han duang de wa ma se sai chu a lo ne dam dam lo ka she lo wa bok ek te mo ngay đi kêu từ ra cái khi supplement tu hi chung se samo te lo chu che kha kum ni thuma ra chuan a lei tha ni ta kha chuan kin zo lo chen ni ta kha systematic te win in tinge kan tiam ti te po kan so lu ve to ni du le kha chu ku ni te mo du le zau zo te pon aram de the ni chuan ni ani kha ai be le kha pa zo kha ta ila khi kan du khop lo na le tha ne kan rin si kan ti te lo ani ti kha kan sei du a chuan ni so erosion gauge tu Mizoram so ate na ti be na mo so kan share erosion ko kan share to la kan ya ki a gauge kan man ro ta karon dalam ke nei me ya ki kan man ro tlang pi an ni a he la ya ni le khabu te ko kan sem to a record bu ka kha in lo record dan ti be kap kap ai kan ron kin hu man ta shelo wa fa na kha na kina tu le mo tum tai la kare ro ta pe so erosion na khami te po kha kimi thang ra ti ke kan phoro wa ti te khan a muna phoro wa ti te po kan ngai to na chun oma ma se a thazok thur ma ta kha kan la khom le na ki na kha po kan so se la tin a khi bi a area hela ya chu kan ta lan a zau zo te po khi kan han ti chi la khi fix bur ik ma lo wa ama ro chu kan han share do san chu khi metar so le metar so ni pa ni adunga pa khan me ya pa ni at ni kha chuan 2010 kha chu 2022 a po khan la ko te la bai khan ba se farmers put le lo ke ma ni resource public ha 10 to 22 ha me ya ki fix bur lo wa ama ro chu a has to ha police kan duwa 5 meter distance spacing ha ai na zo khami thur kan han ti khan ki mi nge a si poli na han ti ve tan ne ki huwa mi la tiaril ruwa ti han ti kha kan ni me ya tin chu ni kan han ti du na san po chu within this area hebi chunga hian ingsa ching yang buang al ti kha calculate om zene deu calculate mathematic validity siam kan du fa me kha ani a ki so la khan kan ron install ve lo na mun mi te khan mai pon mo dara mai tu ni lo ke so kan te du fa me ki ron hung ver kan ni a hung lo mi khai lo boya nga mi hung sa me lo te khai te ti kan han la ba ngil ru kha ani lo ki chu se na me a se bring down ti ka kan ki so ni ti khan she pu la kan du a ti chuan so fi ra lo an ma khan o ba ki at to pa ne ne no te ki adon na te ki kan siam khan ya kum tum te ra chuan ki a hung na ne nge mo te po ki le te chu che na ya a che me ti ya siam tha ja te ko mai the ya chu bang chuan nin a zil big nan chau hei chu kan bo se ni tin kan soi war du chu ki a sira rang wa kan hung na a ong de wa ki kan mu pai ka she lo wa hei hela ero hian en taula hela mo ki ta ki among lam ni bang kan accept ani me ya a bigi a chu lama ke le a sira ko ki ti ong ki a puya kan tu ma chu ki mi ki a ong del lo wa hung be kata enge ni ti bi hung chu mi ni lo ka alwan kan du lo wa ni a amar chu se kharin 100% ที่จูอาทิตย์ชินลงว่านักกินนักขี่กันสวยแค่เราบนปะโอ่งไม่หมดแล้วมันนี่จูจูอาคุยละพอพันหูนะฮันอุลุกสามแล้วกันนนริไม่ถึงจามจูมันนี่บนตั้งบาลีข้าวจูไอ้เราเสียดาวแล้วกันฟังมันจะพักกันเนี่ยกันเงินงอลเกี่ยวดูจูอันนี้จูที่มีดีเราจวนอาศัยรังได้ตื่นบอกกันเราเรียนรู้ที่เรียนเข้มกันสตาร์ทช่วยมีเราเราวัดไม่แค่จวนกันดาวตาขาดิบเราเท่ดีข้ากันดูเราก็จะดิบเทียนข้ากันดูเสียข้าไล่ข้าเป็นเชฟเทียมปุยตาเลยนะว่าคิดเดียวหุ่นเงี้ยกันนี่
ahung chuami chaw khi chu kan du ani a calculate kan du fa kha ani a within this square fila hian chu za chu le lo la chu ti ni chon alo pum pi za zo hi square feet chu za vial chu ani a chu ti zo al lo lo tu za chu le al hani ni lo pum pi hian chu za vial chu ani theyang a ti kha share kan du ni chu mi fa khi area ya hi hung kan ni ti la kha ni share pu ta ula a chom me tin pakhata chuan khai chi hi am thi sham se kan du a ale lam le la khian pakhata ki che kan chuan khan ze nei align na kala a pakhata ki chuan nang ma ni ti ta bu khan ze nei lo win ti dia du kan tiam thin khan in ti mo ma amar chu a khai nang se kan ti na chan ta kha soi ke kan du chu a khai a in an khan lei khami a khan khai a khan a lei holding system a kha a zu lei a che ho kha a lei zu na a thang khom kha ai an tlang pi do na a thana chu thing a zirin no ang mas ta ka sham phi te po ma chu ti rualin a khai zer khan khami a lo ra tu kha ta sa ta kin a su effect pe the bang khan a the sham chun common species kha chi ni se pakhat lai na wa tiang zong te po khan nei tu tai la a thon ne lai hian chiang zo de wa ti the hian a whole model a kan han da chin mai mai a sina a zau zong te le ti kha ki a spacing a history la zong te po ki 5 meter kha kan han ti a i kan fa ma te na han suggest de wa ki a in nat lu tu te wen te an tia kan soi khan ai nat lu tu ma ni chuan a ka ra khin tu le in ti kha hoi kan te re lo ti lai kha ke ni chuan je ka kan tu a ma ro chu ai nat lu tu ba space kan tu ni chuan kha chu ti takin fast and rule kha om chung lo ti kha kan soi tu a i khilai te ki chu chen han nom na ti khilai kan soi tu chu ti khian alai pe zo zo kan siam ni ma ya le ru om le a chuan kan ka ti mai de pon ya khi mi a chho zong a po khian a kan na de ni chu siam thei la chu dai bok pot lo de wi la thai ti kan rak thu pum ze la ya kan lo a hian chu bang chon kong de wi le ma kan chi da ba space a chho zong a chho na chu la ya nge a zau da de serin kha ti khan siam tai la ti chuan thai ti kan rak pen pum lo wa kan ve na sa sia no bang te po kan kal a kan shui lo ti lo wa kha ti khan om ze ni ro mu ma tak ne ya om ti kha chuan in kha a hlok na a productivity thlen khan a ken tel ve ni ti kha i ro ta box la te hi puzo cha ma hi helai hi puzo cha ma ani a kan va ka lai khan anu num ber ka ron tel thelo lo le khan a ti khela lo ti thak ne ki han nu la a po pa ra a fa om kho pa chu ba in helai han so kan duwa ki na china mo ja no so dong khan na ki na chon a tir la ma chon kum ni kha thi su khitia kan ti khi nga ya kimi shul chi a khian a chu a nge ni a khian ni ti na china pui nam ti te a e the ho kha chi ti te bon yang kha kan phun na na ki na chon khi del to chung si khian a ro pu ti na chon a do to khela chang ta lau do na ni kan thil phun na kha chu permanent tu le ta a helaya bu te kan chi du ni pot e po chi la poi lo wa kan chim lo nu kha e tu kan nei tu fa ni pui nam ti te zo sum le e mo kan ti na chan ta ka kha khi e cùng đi khana chọn áo in là chế độ na, chúng mình ắt chia thun na ắt thay lo, chỉ chọn man tu le lo, đinh chọn man na ado tu ta na trắng tu ra, kan bê se ni à, thì chọn ắt cũng mất tạm bộ le, lấy deposit na ha, khi mình ado là ha tạm tổ mấy đô na, cũng mất tạm bộ le, khan đi cái tổ mấy đô ni, kan bê se na chọn, chú tu na kan lo le chín, cũng mất tạm bộ le, luang ra nang đi lo, cũng mất tạm bộ le, khi ắt cái chế khôn kan mấy đô, khan kan bê se ya. Chú là giống sân cái basic sĩ là các anh đi ăn thằng tụi bộ phận chú nói rằng sustainability thì lại tất cả các anh concept anh ấy phản ứng cũng luôn đã cho khi tiền kia cần tiền là chú khi mình idea chú khác khá đi ta nang mà đi pon idea cho rồi ai thì khi lâu tới bộ khi mình tụi chú hàng rào một bộ mình lâu tụi chú thay biệt tới bộ cho rồi mà thì tới ngày tuổi lâu này để chú là khi nào cần sửa không mà tiền khác cái này là cần hàng tiền chú ai thì khi nào box là thì khá là multi-purpose thì khá là hay căn cứ thiệt hậu hi hết stroke khá là thì khi này mới trong cái đằng là cái thì thiệt khá là chuan helai hian kan soi khan kha le kha bukan te te to chu ko an ko na bo khan han be se khan chu mumal taka enge fil kan ti kha chin chi anga ya achan chu khami kan activities a khan ali ruang ral tu khan na sa takin kan lu nem pe chuan
kan lo ram na salo thei lo kham thlen khan le kha tu the kha zo zo kha chuak zon ro tu ka za ta te kan han du ka chana ko kha ni a atlak tam na mun a zon lo ro dem tu ram lai na kha ma ni me ya a lo ro ram nem kher lo me the ya bo ka a so le zui tin lo na tho dan thai chit lak hun le a chim hun am chi ta chu nang farmer ha chu shi sa ani a amar chu ani de thep thep ta kan ti the chuan lo ri ko te pi ta ula chu mi khami ni kha ta ke me ni so ba ka khun kha ni a he ni so panya ni so ba ka khun de chuan ni a than po hi adam lam be te po kha kan la ti du me the ya a tha hun thlen kha dang lam the kha kha om ze le ze kan du ba kha ni me ya ru memorial atla em khi a kem kha khan me khi la kha ni har sa na khem the ya kha kha kan record si lo kha chuan normal growth no ya khi kan zir anga kan kha a thalo wa chu ba chuan an natural disaster emo thil bang ai lo thling ani ti kha chin chi ani chuan kha kan study khan kan da the bo ma din khi la khi ka ti ti ka hre lo wa ai ino na chi khan yo ken to voi na po kham ye lei chung luam ral a do a in la ka kha ni ron ko le ka khai ko ken to a kan ru ru ong ta ka ma ni kan su chuan khi nu pui nu la ta kan tia khi di ken pu zo za pu wa la di ken khi anh em sao biết cả với thùng là na khăn thì thế khăn thì activity các activities rồi sẽ là khăn sao biết khi quý anh em anh đồ ram anh đồ咩啊土anh đồ咩啊條với lý mồ anh bắt sát lép này anh này nói sự kha a thena mun voi thum te te voi hi ti po ti voi nga lai kha ron se ta me sia ke jo ko lo se bia lo ke te te ka chu ko ka shen na a te te ba ani le a kha ni ha shi fi lo la voi li ge kan na voi thum kan tho ka ti na a tho le wa kha a ta ku ju so ni voi thum ni la lo le a voi ni to ni a ba ba lai so ni a so ke ko voi thum ne kan tiang voi li sui hong hwa lok te u kan fa dam phim ni kal te se cái ngày đó hay là bằng voi thum mà bo anh đi chọn voi thum mà khai không mấy đôi mi khai mi voi thum là sẽ là khai nên hay mi erosion à liên quan là khai là không tay là draw khai mi chọn về sẽ là khai anh tập là khai ông sẽ này cái gì ngay sản xuất hoặc là in lưu ta in vật thọ khai mi lưu anh chọn về là sẽ là khai cái gì là chọn ông sẽ này khai systematic cái này khai bài chú bảo chọn khai cái chọn chọn khai này chọn anh là không đã khai chú mà như cái đến là khai hay bùn đi theo quan làเราตั้งตัวchọnเชื่อchọnรู้เลยก็khai anh structureเยอะจนกระเชื่อkhai chú khaiมีkhaiกันดีอ่ะanh là đangที่สิ่งนี้ออกมาอามาเสด็จกันหมดkhaiกันดีตลอดอ่ะมุนักพอระวะkhaiบุไม่ตัวนั้นจู่ๆให้ทางร้านที่โกมาโอ้แล้วตัวข้ามาเสียหัวเตี้ยสู่ส่วนระบาดที่โกทางร้านก็ไม่ทีอ่ะข้าอามุนักตัวตากันทีอ่ะอามาจู่มาเนี่ยเสียส่วนท่าเดินขันแค่เดียวแค่นั้นทนข้ากันหันติดตาดูเลยข้ากันติดชิ้นพอดีละอันนี้จังแต่ละว่าเองมาพูดแต่จุดไม่มาทอดปฏิเสธสิ่งมุละอินทรีย์รัวลงเสียอัฐามโอ้จู่ๆข้าเกจิงสามเนี่ยข้ามีฟูข้ามีการขันที่ข้าชุดที่โดนตาเนี่ยข้าอัฐิสามส่วนอิน哦，不知道那谁。你哋看你不搞不呀？哦，这看กัน是这样的咯。ใช่ส่วนข้ามีทอดปันนี้ข้ากันเอามาปะข้าตะว่าเราปันบนกันที่นี่จื้อที่ข้า这是ปะข้าเจ้าเรากันมันเทียนละที่ข้าอามาเราจูกันมันเชื่อพูดจูกันลากนี่อะค่ะกันก็เรียนบ้านเราไม่ถึงกันสกอร์แต่พวกกันตีจ้าไม่ถึงกันลากนี่กันชินเชียแล้วเลยขบกันเลยแต่ค่ะเราชินเชียทับไปละกันลากคุณพวกข้าส่วนข้ากันหนุ่มผู้ที่พวกข้าตั้งเขียนเราทีอ่ะจู่บางส่วนกันลากคุณเสียละค่ะแต่ผมสักการะเขามีคุณภาพลูกความตัดเสียฉางข้าให้ผู้เราเป็นส่วนลงทุนแต่เราใช้เดี๋ยวนี้ล้วนที่นั่นก็การเห็นกิจพวกกันหลงพบเลยอ่ะที่ผู้เราว่าเราเป็นผู้รับคิวอันนี้ที่selain pada perkara anu dek berakan bati kali pun usang lo ngekan. Hanya tu lah lagi. Rohan siusan aluang rangga sadar dikir siap ini. Tu lah kan dua tu kalau pergi macam kan dua tu pergi.
đó thì khi đến cái hàng tổ là việc kiện ông sẽ lấy tắc hàn cái tổ man là luôn là tụi mình việc man mấy nè chứ bằng chút ấy mà tổ lồng bạc cái lồng lồng nó còn cho nên khắp cái mà là nó tổ là người ta sẽ là đến số nào đấy cái đồng ta khi sửa khăn để làm cái chân tổ là ngay rồi cái gì tổ khởi đủ đúng chi nào à thay chi là hai loại chuyện là để sẽ bị lại cả anh em ya thì hiện chuyện cái đầu chú cho cái ấy khó mắc cáiรวมกันที่เขาเนี่ยคือผู้ดูสร้างจะหลุดปะปนโรมันติกเวล่ะทางเดินกันโซตัวเนี่ยอันนี้ผมชิมเขาไม่ให้ที่เชื่อว่าเราก็สิ่งอะไรแต่ท่านที่เราก็เนี่ยตัวนี้เขาก็หลุดได้ผู้ช่วงฝักปากข้าลงก็เด็ดพอไอ้ข้อหลุดยิ่งลบเด็ดเสร็จผู้ช่วงฝักปากอารมณ์หมดเลยวันนี้ถึงช่วงหัวลุดถูกเวแต่ว่าหมายถึงสักพักอินช่วงสั้นเทเราพาเอาหนึ่งกันเชื่อyang kan farmer te point mel hin pa ai gel na se en ma te ba ai ta ka ni he do man ya an tholim de ke sel me mo kuni ten ku lu zo ke da ron ti vel to kan ngai kan ho tu ni supervise man wa te kan lim kho ba ha mi se aba khan au te so okay alal de ven ya ki đi về khi họ đến phát để ý cả bay khi cần có tụi nó bằng này với nào cũng ăn là sẽ phải xem à kan đó làm những con trò làm cái rô bù lạc rồi tiếc ăn thì đó chuyện này cái này lỡ lạc nghe alo hôm nay cái nào nó chụp pin nó không tụi làm này housing là thiết cọ mà không miễn gì đồ đã giá cho cái khoa mình sẽ phải mấy nó phải cần con ai cọ rồi đấy này cần sẽ đầu lan hơn cái khoa đủ mình lâu phải đưa ra là gì đúng là cho gì Regi escape by kalane milik khat cái mình rồi con cho nó cho nó cũng mang về hai con là lộ ngay đây cái hình cái này nó cái à nó chẳng được ba kan siam chok noi china doi na pai ka pat se da ro sia a ro china hi chu chu ko le khan ka shira tro ka pe thau ang chu kan pe thau ang chu wa chuan chu bia ka chuan al mai thot tan taron lo le ai ka pe ta chu wa i hen ti to mai do ni la chu wa a ro to do re lo a sa chu ta han ti be tu khat nang ma ni na heta lo ka la vai kan du box sia kan cha chho ru kha a tong ba ka mai ta khan ko tham chi na ti hian kan rin chok tho ne ti hian ya kan ziak le kha ne he ka scholar chho na pe chon ziak thim to kho ba kan ziak klap lo chi na ni khan kan ti khan he hi ti hian ni ma kan ti chu ba i farm khai ba ko le ba thum tu ri chuผมne to kha chon bo na kan tok to lo te na ma ya hai to chin sia ke zo zia tong ko ni chu hi Allah yang tahu deh, orang tu kan pura kim, non kaya. Soil analysis nampakha kima changka ya. Kan tuna MiSALT la cho nên kan thai te than lo ron sil tu per chu lấy tin hung khan ya kan lấy tin hung te kan han analyze lấy lak ro tu ina lấy lak tam zat kan han te vak don nai ro tu ina lak ai tam a kan la ta tu in ka se thang tu bom le me ya ro tu ina voi khata la ngen mi tam tak chu la ai kan voi kan kan khan kan la tam tak zok de thi na kan hon tun zel ne ri ta bin kan hon thi na a chan chu ya kan lấy din kun kha riat ngai sia tin analyze tu kan ti sang sang o ne so analysis kan soi don chuan ki ai soi thi zo ang chi de kan ang ri de le ne ri pi lam panga so fi de ho te le he bu Henry de ho te pon an result ma ma chu tun big ai join UN project ahen a simple the ang der kha an ron ti mai an ti trang po khan simple the ang der kan han ti kan han tum khan ya
in englo kan farmer te in huan kha theu kha han fakin nei kha adin kha kan han ania chunga chuanin physical properties ti le a chemical properties ti khawama a physical properties ringot po hi chi rang rang te tur kha lo tam khop meya a physical properties kan ti chon a lazy ram a leya khami a chemical lo a lei nitrogen ti vel kha tel lo in antina a temperature ringot po hi a poimo a lo poimo ang ren khop meya lei thua thu ka sirin a lo dang lam ania soil temperature ka tin in lei a sakhat lo dana sir ngot po khan ya temperature kha a lo dang in a lo dang lam tat meya kha poimo ang renga achan chu heavy a soil temperature kha ni leya reaction lo om rim chemistry lo om ve kha khami a lei han na lo in siam te ko kha a soi dang lam kha lo nia tin leya mitina mitlonga kan va mu the si lo microorganism kan te bacteria te pon an nia huwa te pon yang chu khang te kha leya lei tha siam tu ta lai pon na thok tu lo nia khang hu kha temperature a sirin an lo omin an lo lo an tamin an tam lo poka an omin an lo poka ni sia chuang choni lei kan ron te pok kha temperature po heta 0 to 10 engchen nge a chung lang atanga centimeter som theng khan engzat nge temperature la oma chon 10 atanga noi engzat nge temperature in an lo dan kha engzat nge te po kha apoi mo ang reng lu ko chu chu ni leya a lei ha na siam vel tur kha ashila nia chon soil moisture ki leina tui pai thei za tan ni le ta kha kan lei that lo sirin kha a lei sakhat siam tu kha chi rang ania chung chi rang te chu soi noila in riat vek po ngai chong lo wa ba ro chu a siam tu rang lung noi te nia nga tin thil thi to te po nia khami siam tu kha khami chi rang kha leina tui a pai thei za kha ram siam ania kham te kha kan te ania kimi te to khi choin kan run la kha kan la tira apu zat le heta poro salut 100 apafa englo bom oma imen simple song bom chunga khan lum lu tu khan lum na kha ni apai chuak ka poro englo pu kha chon ta kan choni pu chuak za ta chon khan kan han pu le khan apu aken za kha tui aken thei za men tui hu aken alo ken mek za kan han en lenia chu hun chi rang fu lai te pon yang fu zo te po thala te po khan kan non te khan ya kham te kha apoi mo le bok ta ti chuan bal density kan ya pai leya tu ko ne kan chu vak thin kan ron chu ri le tang thin ha kham te kha lei in thua mo dan kha ta khianin kan te le bok ania lei muk lo kha ni lei than le than lo po kha ril le ani lei kha muk lu tu kha chonin tina lo tho te po kan thau phut ta lei ti muk lo tu ri ha tiang te kha ania tin amuk dan kha ril ani ki khan chiang ta la ham tha phot me la chon water holding capacity ni ti ya khilai tui hu aken za pani na number pani na ne la in kai noi tui leina kha le pum fur khata te poni thenga voi khat ni khat fura te poni ala tui lo ken thei za kha poi mo le pokani etinan Mizoram a chorin kan leia kha athat phot chon fur voi khat la po kha engam mo chen kha lei alo hi beta lo don thei kha chon kha poi mo lu tu ka adon rei thei lo kha lei kan khai te kha lo tua la nia ti chon kan du thu sama chon kan lei te kha ni atam thiam ber tui khak dong thrin se ti kan du ber chon ta ni tui adon rei thei lo ta po kha ante ania chon soil porosity le a hianin tui le po ruwa ikhanin tuna le chunga tui ruwa carbon nitrogen te po
khác cái ông thấu khăn lấy chú mà bầu ruột cái point sáng cú lấy thấu ngay à thì cho cái lấy khác anh thua mục lu tục cái cho nên khi mình lấy tùy để bầu ruột anh đọc hall để anh sáng cú lấy cái point thế mà chú vì chú ai effect đó na chú cho nên lấy hoa yang cái thính dụng khác bị tham về khác đi chăn ốp chuồn ốp thấy đôn ta này chú soi porosity chặt chuồn cái lấy cái chú cái thái tên anh nghĩ đôn thì na bị bóc ta này thì cho khi cái sử dụng soil texture này là ta soil texture thì sand te clay te silt te Mizoram cái số hiện nó sand khi chú sand hả balu hi sand này ta treo lấy te bỏ hiện tại là treo lấy ra ông thấy ra là clay chú asin bera ni ta treo lấy ông thấy ra te asin bera clay chú lum anh chú lum te pon kan ti chú chọn sil chú kami sen le clay le thiêu thi to về in bộ kan ta kan ho kha a proportion exam he sa se la a om kha kan te le ka kan a te kha poi tha ang nga chú chọn kan soi ka ron la kan nai tran ve chia phi la ka ron ka cái chuyện đó chú phi là nó can nào số tam bùi từ cái phi là nó cái là soi là nó làm cái này chân chia chùm lồng chân nó vì nào hai chân chỉ là cái giữ lại để chân bùi này cái thì thấy sáng sáng mà thì cái giữ lại tên anh giữ nó công ạ thì anh dissertation công ạ khai anh nói present cái là department về là tập chú yêu vào cho cái câu thì sáng sáng cho cái gì chú tìm hiểu sẽ là cho khi hậu tế nó bỏ khi physical properties nó bộc hiện ý hành ba lộ phát cho nó thổ ngay mà là chú thổ nên cần giữ lại để bụi này cần để khám sao nó nha chú khi bị soil texture khi này cần lấy tràn lộ để ở trong đó này khi hành này tổ mấy chọn lấy đi ham tu và khát mang một lô này khi ở thiên đó là chú lấy đi ham nó tu ra ta na khi công à bụi tu phải cái này khi hậu thì lấy hàng nào xem tụi ta bùi tu phải cần về lại thông xia khi tuân căn project trần từ ra trăng à tổ khen project thì chú à tổ khen còn cần để đó là hàng hà cần result là khi nào project tổ bún à in trên nghe lâu in tháo để bỏ hà à hiện đó là gì tôi chú bồi một không nữa khi hàng nào là tự nhiên rồi mà sẽ thì hàng lấy hàng nào xem tụi ta là bùi tu lệ mun bồi một lệ tệ không bôi một thằng tệ quan trọng chứ hàng khang ta này John khi anh tệ make sẽ là cái nào temperature tệ bỏ khi thà là hàng rồi thì đặt trước rồi vào anh thọ lại cần giữ lại tên nha những việc hay một tổ nó rộng cả riêng cả khi này thì khi lấy anh lại khi từ bộ tệ là anh bay tệ bỏ thế cho nên làm khi lấy rồi một tiêu vào phúc khác anh nào biết đâu anh tôi đặt câu lại mình khi soil texture anh thì lại như khi tổ chức là buôn đi thế sau khi theo cho là đi làm bằng background này cho soil texture thì ha để cái project subin cần lấy khó là khi bottle hậu bọc khi tổ hoàng rừng không biết bắt khi sáng khát lệ rằng là đâu nữa tiếng về mình khát lệ bottle li đặt khát đông dễ khi nha khi xây được khi khi soil hậu khát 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 thìการหันจบปกติการเตะนั่นเตะฮิโอมาค่ะลานเดลานโลเซริงเตะจากค่ะกับกุเลตันเตะเข้ามานี่เขามีสองพันจุด้านร่างกายจ่อว่าที่เราได้นะการส่วน chemical properties ค่ะเนี่ยอะไรหานั่นลำต่ำค่ะด้านอะไรหานั่นลำลันนั่น soil pH อะไรหาเลยหาเราลำต่ำอ่ะจนใน soil pH เนี่ยom se nei thaka deya kan lei te kha al le al lo asir khan kan lei a ha le han lo om ha a hria theya hi choni soil pH kha kan khen ve le kan te thina ni kin organic carbon lei tha le tha lo hria na tha ta kan ya organic carbon chu kan tia soi tu ne ne o zo na le cha na ang zo ni ta se kan soi ni om zo kan ti kha lo bok sia Poni sẽ là hiện thì là chủ organic carbon
nitrogen NPK กันเตียงจีขี้เขาขี้กันเตียนี่ที่คำเป็นเรียกปุยละnitrogen ที่พอถัดน่าสงสารก็จูกัดสวยเสียงลงอ่ะกี่พอกัดเสียงโจลงมาแล้วจูเลยหันหน้าเห็นขี้เจ้าเขียนปุยหมอแล้ววันนี้กันเรียกตัวจูnutrients ไงอย่างอันหมอสงสารทะเลอ่ะคันpasari vel hi an mamo zuala noma ti chuan chuba ka chuan adang song bor vel hi an mamo tho khan mo khang ho song song khat te ngai khero ma ro chu ate turata ate fung poi mo ho le ne an ti lang lo ho ka khang ho ka kan ti ve nia chu chu an ya tina result lung lei khan lo en ta mai tai la khi i araf lin lung lei result song song khami kan ron kala pinga kan reading kha karon ta chok lawa tung khatami karon ta chok ani me ya etina temperature application han en ta me te la lung lei a khi temperature difference ka ti chu om sia chu temperature ni chi karon so yang do khan chung le an noi kha temperature kha tang lam na kha that mai ni ti chuan pu thenga te kha chu chung lang le an noi lam dang lam na kha ti me a reading chu thasik line ni kha chorin a pon te ule ba 21 chhope la ni line an ti nan kula theng le na fi la khan a chung lama 22 de lo ta se thoi lama chuan 19 bor vel 18.5 18.47 vel khan ta ni tiang khan a dang lam na a chung le moi dang lam na bo kha koi mo khop me a chan chu chung la lam le noi lam in thau lu tu kha ai thau lu tu na sir kha ni soil khami kan leya kan an china kan soi lei ha na siam tu song song khami nge mi da mu thei lo ho ran nu ho kha kha ho kha ni an nge an num chan kha an num dan kha a siam dang la ba ni ti khianin a difference ki chi ram ram ni claim te zo ga ran da chu ga ya pudo ku nga ram te kha 4.30 na ya chung lama kha 4.30 chung lam le noi lam dang lam na so kha 4.30 ani te ya anu pudo ku nga rama khana i le kha tho ang reng ti kan ho kha mo khami a tho wang khana chung lam kha chu sa khan a em ne ang reng thina ma se khami a tho noi a khana sakhat chin a kha choni a lo hon de le thum taถ้ามีสรุปตุเตปโอค่ะเลยอ่ะชัดโลนะเลยอ่ะคันตั้มตักกันเนี่ยอิสระกันเสียงโลคันตั้มตักขจูอันที่มาในรอนกุยเจียบเวทีมาเสียข้างที่ข้าดังลำนั้นตั้มตุกข้าชัดโลนั่นลายนี่ตาอย่างเขียนกุโรซัวนะดังลำเลี้ยงเดียวว่ามาเสียขมีหัวส่งเลยข้าช่างหุ่นช่างกันวันตีส่งข้าขี้อันนี้เฟกโลวันนี้ข้าactive คุณมีเงี้ยที่Decemberเงี้ยทุนกงตีร์โซ่ลงกันโซ่ก็มีปานีนี่เราขาเนี่ยคือมี result คิดจุดจน bulk density บอกที่ตา particle density คือ 2.65 กันเนี่ยจุดๆปูรวมเดี๋ยวนี้เราว่า density อินเดียที่ไม่อายุนิดก็จะเราเทียบได้ละ bulk density แค่นี้อาสามปุ๊บเลยปูรวมเทียบที่นั่นตาอาสักครับตุกดีนั่นจุดข้ามีการสอยละข้าในที่นั่นตุกเท่านั้นเต้ผู้ชมจำตะกี้ที่reading จุดตา 0.99 เต้ 1.01 เต้ 0.89 ที่เห็นไอ้ตั้งเร็งโอ้ไม่ยังabout density กันนั่นโอ้ข้าจุดมันจะจุดอาสักครับ overload ที่แม่งท็อปทำไปบ้างไอ้ที่นั่นแต่จุด porosity แค่นั้นริลเวลเลยพวกporosity ที่63เดนี่อ่ะที่ดูทุกสัปดาห์เฮล่า70เดรอนเขาโชว์เซ่ porosity ที่จะอักกว่าเลยองเลยอาการอักองแต่ว่าจุดๆปูรวกเลยตุยอินปัสสังกันตั้มที่นั่นนี่เลยแต่จน water holding capacity แต่บอกที่อะไรสิรคัน water hold ตุยอัดต้นที่ข้าอินข่าวขันตาฟิลชับช่างลงเลยเขาข้ากันตาจน moisture content แต่บอกที่จุดก็เสียงคันคลาสสิกไลน์เนี่ยตุยอารมณ์ใบจากคันเทมังอะไรท้าไลน์เอามาจากเดี๋ยวไลน์กันรุนลังจบคันเนี่ยที่จนที่รีดิงตั้งตักกระจายกันรุนท้าไลน์คำปีกันรุนลัง
reading paru vel zel anga min ang kharon la khanita so PH bo ki Mizoram hun sang sang angin I hun dang mi le a fu de lai le a fu do lai bo PH ki a normal re ma se al la man nai zo ka kana ma se ki al chu kan ti thelo normal vi ang intra puen re ki ata pu de arrange atang apo kan en thuk thuk pon arrange su nia alu tu lo tu thu sam chu a phatre ba ni chu anin khabi nitrogen le carbon te khi tu khi a thread chu anin khi nitrogen khi 1 point ti te 1.5 ti te hun dang a kha chu nan ve le thu bok ta da khianin kan bok tu chu ro zuala pi ka khan fi la khan nitrogen kha om mak tat lo me ro zuala fi kha a che ang re renga lung ang re boka a hiat so lo chun kha lei a chaga kong lei chia khami lei noi dei mi nitrogen om lo nitrogen le carbon ron om na per chu kan hei thil nung thi do lo te pon yang ram te pon ni thi tho atam zok chu kan thai thi do te hoina khami ron thi lo huwa ron sian khane nitrogen le carbon kha chuan zo na pu ha minus ki king calculation mga tinia minus ang tingkat may so atik lo mani so kan ti tiklo mo kati avangin tunayan mali khan man join kan ti le nga ta call kan nei tho university hen voi khat sample pakhat kha cheng sa thum sangwa se le voi khat te sa voi so pa hi te no po minus ki om tat me cheng sang ring jan ni join min pia lo hemia hen question of no di khre na mai ere minus on ti la we have calculation of our coming can calculation up or payment manual and people call it people minus on chu ta thi om thei alo ni ka ti me om se chu again what percentage anita percentage based in te anita minus om ki kan danin minimal ani to but nghe ông thôn thì là cái này cái sợi kéo mấy là sinh là chua thì rất là chua cần mà sẽ ha i hoa là khanin puro zo la hoa là khanin anh effect chuang lawa nghe kha số làm bảo mong làm siêu tìm làm tất cả chu anh chuang lo lawa và chắc cái sợi đâu khan kan sample kha random da min kan lap thina bangi kha mi tru mak lap bi ga khan khina ro chuak pe thon ta wa se kan hriat tur chu pakhat la chu nitrogen le carbon hian ratio nei ta cn ratio an ti ta chu mi kan enjoy kan huana kan soi la khan a cn ratio kha a risel lo mang renga cn ratio hi som chin te chu thalu tu kan ta so ma tanga som ni tlang hui tu na tha ti a ngai ni ta fi ma tha view a som ni chong te po hi na tha kha carbon nitrogen ratio po fi a tha ngai view ti kha kan han mu chu lia choi potassium le phosphorus reading hi kan ron da lam thei ri lo ta choi kan ti khitiang khian kan reading chu ni ta khitiang song khi a enter chu kha a rei le kam le a entry a thok tu te kan student te ka soyang khan a man choi lo wa lo po nei lo thok tu te khan te san lo nga ve fok chho te a wang hian tun kar khan test zo karan ta veina ki man zo veina function nei khan dia ti to pin ke ma ne kan ti ho nia a vai song analyze ta ka veina ron ti chok tu khan ni hun kan nei lo wang ni min lo kha thiam bula chu tin ni lo se la choi ke tuan din hula kan din mun tak kha a tan hun kha ka ha chiang ka tlan thai tu kan ta chu tiang che chon thriak po khi nitrogen carbon vel ma khi tiang khian a din tum chu kan ron ti thai chu nia se khan he chu tu February nge January zo kan kala khamia mi ho ke ni khan mo sa kon te tu mo chon heng ho song a soi la kha a poi mo ta em mai ni kan
research ชวนกันเทคนิคข้ามีกันจังคำมีโซ่จังคำปีข้ามีข้านี่กันสวยละอะไรห้างฉางข้ามีเองเจนเงี้ยเราอินวันชัดที่ข้ากันเอ็นทีตรงนั้นจนบุลมี experimental plot เลยอันนั้นมีนังมานี่ป้าไงนั่งคุยป้าไงข้ากันหันกับเปลี่ยนตัวนั่นเองจนกันสัมปุลลักษณะเฮียนี่กันฟ้ามาได้หัวจวนมินซอดบอกกันมินซอดบอกกันเรามาเซฟเฮนรี่เตเลกัน research scholar เตเลเฮตากันสอบข้าวหลังออฟฟิศเตนะเชื่อตัวจุข้ามีฟีลข้าที่นั่นอ้อยข้านี่ฟีลอ้อยตานข้ามีเวกตาข้าข้ากันสัมปุลลักษณ์ได้เลยค่ะจุ่มเบลล์ไล่เลยมองมาตรงนี้กันเราเฟกันนี่จนข้ากันชิ้นเชียเฟกันจุ่มเบลล์ไล่เลยมองที่ค่ะจุ่มมีอาจจะมุ่งขัดมีกันละว่าเรนกันกระบี่เรนตรงนี้กันละเสียตานี่จนสวยละค่ะสวยค่ะจุ่มล่างเลยหวยกันละบุตตาข้างทรงค่ะอาชนะอินทรียอาชนะอีกสักเนี่ยที่ค่ะเราหลักชัวเฟกค่ะที่นักขัดมีตอนบุตตาจุ่มมีจุ่มsoil attitude and share to handle there and with an soil analysis to hun do really ma hen kan all ve lo ni ni tu kan all lo ve le na kan ti seng lo so kan ron kan ta zo ro ta lo te kan cha kan so ma ni ka mi lo she ko yu la kan tu kan ron ka kham ta kan hon ne te lu ka le chu lo ruang ram mi ro sa ti mi ka cha ko maข้าตั้งมองอะไรกันเป็นการสอยอย่างเราข้าเฮโปรเจกต์กับเฮซูมาตั้งโลฟังอัดทบตูดูแต่อัดหัวนักทบตูกันดูกันมาหมอสิจู่ว่าจะมีวางจวนกันจะไล่เป็นข้าเรียกเทียมนะกันในเฟซจิ้นข้างไล่ทัดเนี่ยคุณออนไลน์เฟซเดี๋ยวเรื่องกันจู่เลยจนถึงน้ำปังกันทบตั้งเพื่อจ้าจะริบเนี่ยพวกกันจ้างเลยผมเลยเจ้าเสือพวกกันข้าอันไม่อ่ะข้าส่งข้ากันตาลันให้จุดนี้แต่ไม่เสร็จมาเราจะโซนอะไรช้านะคะข้าไว้ในการไปสิโซมาเนี่ยการฟังมาเดี๋ยวจังปอไปกินลีจุจ้ามาพิมพ์จวนนี้โซนอะไรช้านะให้อังเจนกี่มาไม่หลบปนให้กันกี่อายาสิรุทูจบแต่ปนอย่างจุดที่เขาจะเลยเขาที่เขาจะรับฟังเรื่องเราจะสวยหลังเสียงสัมผัสกันติดตามตัวเราไงนะโลกทางด้วยกันสวยที่นั่นพูดแทนพวกกันสวยต่อกันin feel that ten kat tu in tik lai pon ni na reng me a khatia fa fai te po kha khatia chung chang no te po kha soi tham le chai tham ani a ka ti nge i thiam zok te pon mal ching te po an tia mal ching chu om je chu kan thai te ni na em sak reng ai chu ni enge mo thai thi to na ro te chang ye na te mo bu pol te pon an ko va ve de wa an than va ti chu chuang si lo kha khatia ka ni sai naเลยอะจุงล่างอมส่งตุยชาแม่ตีอฟอนเทคาเทมอะไรนะอฟอนเทไม่เปียกมาตุยนิสัยน่ารักลักแม่ evaporation มั่วตุยหัวกันจัดตีเลยได้จริงๆถ้าเนี่ยบล็อกต่างจะบอกค่ะไงตัวตาหน้าสวยต่างจะบอกใช้ข้างถึงว่าบอกค่ะใจทำเว้ยิ่งกระเรียจวนคนกำลังปังคันอีไว้นักกันกี่ปีจวนก็ไม่เสร็จเองมารอนเปรสเซนต์ข้ากันตุ้มเราส่งมากี่จุดมีงานบ้างไหมหรือว่าส่วนนั่นแหละฉันนี่แหละก็ถึงส่งคันกี่ปีสิส่งมากระเทียจุดให้กันพูดแต่เขาแค่หนึ่งรอนไปชัดตอนสิมีจุดขนาดให้มันตีเลยทุกตอนเสียนี่ครับก็แค่รอไปไม่ใช่เองมันตั้งเบลล์มวยถูกเดี๋ยวฉลักจะพูดทางกันส่วนนั่นแหละฉันนั่นส่งอาคาร所以后座看看背谁坐那里，就你读做了你个人搞好，是让我给他传一个事，搞了没？อันนี้เห็นถกนะซะปุ๊บเมียอาจารย์จวนถิ่นนวลหัวที่พ่อเห็นตั้งมันอันนี้นะซะปุ๊บเมียคุณนายนั่งโจ้ข้าไอ้เทียพัดตายละอันตัวด่าให้ presentation ข้าประคันแล้วเอามาดูเดีย presentation ข้าไม่รู้นั่นอีกงานบ่อยไม่อันติดก็ลองเช็ค